Yasa nubhavado yakha nevadasandi bisanam Yami jiva nurung jando rading diva madandido Sukhang subadi sogdo ja babanginji nabasati Ewa madi gunu bedam baridam dam banamahe Karaniya matha gusalena yanda sandam badang abhisamidja Sago ujuja suhujuja suvajo jasa mudu anadimani Sando sago ja subaro ja apagicho ja sanlauga vodi Sandindriyo ja nibago ja abagabo kuleswa nanugaido Naja Koda Majare Genji Yena Winyubare Upawariyo Suki no wa Kimino Hondu Sava Sada Bawandu Suki Dada Yegeji Bana Buddhati Tasawa Tawarawa Nawasisa Digawa Yewa Mahanda Mijima Rasaga Nuga Tula Dita wa yewa adita Yewa dure wasanti awi dure Buddha wa sambuhi siwa sabha sada bawandu sukhi dada Na baro barang nigobe tha nadi menye tha kataji na genji Yaro sana badiga sanya ananya menyasa dukha mecheya Madayata niyam Buddha mayusa eka Buddha manureke Evam bi sabha buddhesu manasambhavaye aparimanam Midenja savaloka samay manasambhavaye aparimanam Odang adoja diriyanja asambadang awira masabadang Daitan jarang nisaino wa sayano yawa dasa vida meido Edang sading adate ya Abrahama medang vihara mira mahu Daitanja nubagama silawa dasanina sampano Kamesu viniya gedang nahi jado gavasya punariti Metta sodang netidang Kanda Sutta Sabha Sivisa Jadinam Deva Mandagatam Viya Yana Siddhi Visangoram Sisanjabi Parisayam Anakitam Mi Sabata Sabada Sabha Paninam Sabha Sopi Nivariti Paridam Dambanamahi Virupake me midang midang iyabati me Chabya buddhi me midang midang gana gurmagi hija Abadagi me midang midang vibadagi me Chitobadi me midang midang bahobadi me Mamang abarago hingsi mamang hingsi vibadago Mamang jadobaro hingsi, mamang hingsi bahobaro Sabbe sada, sabbe bana, sabbe buddha jagevala Sabbe badra nibasandu magenji baba magama Apamano buddho, apamano dhammo, apamano sangho Pamana wanda nisari sapani Ahi vijiga sadavadi omna navi sarbu musiga Kadame rekha kadame baridam Patigamandu buddhani sohan namo bhagavato Namo sadanam Sammāsambuddhānam Khanda sudam netidam Purindam Bodhi Sambhari Nivadam Morayoniyam
Yena samvihita rakham mahasaddam vanijara Chirasam vayamandabi nivasakhin suganidom Brahma mandandi akadam paridam dam banamahi Udidayam jakuma ikaraja Harisavano pathoibabaso Dandam namasami harisavanam pathoibabasam Tyajagoda viharimu divasam Ye brahmana viragu sabadhame Teme namo deja mambalayantu Namatu buddhanam namatu bodhiya Namo vimodhanam namo vimodhiya Iman so paridang gadwa moro jarati esana Abhidyam jakuma ikaraja Harisavano pathoibabaso Dandam namasami harisavanam pathoibabasam Tyajagoda viharimu ratim Ye brahmana viragu sabadhame Teme namo deja mambalayantu Namatu buddhanam namatu bodhiya Namo vimodhanam namo vimodhiya Iman so paridang gadwa moro vasa magabayi Mora sudam nitidam Vita sutta Purindam bodhi sambari nibbadam buddha jadiyam Yasa dijina dawegi mahasatam vivajayi Tirasa sari buddhasa loka natina basitam Kapathayi mahadijam paridam tam banamahi Ati loge sila guno sijam sojiya nudaya Tena sijena kahami sija kriya mudamam Awajadwa dhamma balam saridwa pubhake jini Sija bala mawasaya sija kriya makasaham Sandipakha abhadana sandibada avanjana Mata bidaja nikhanda jata veda patigama Saha sije kate mashyam mahabhajalido sikhi Vajye si sola sa garisani uragam badwa yatha sikhi Sije nami samo nati esame saja bharami Vada sudam nitidam Tajaga sutta Yasa nusarani nabi andalike bipanino Patitha madi gacchandi bhumiyam viyasabhatha Sabbubharawa jalamma yakha juradi sambhava Kananana jamuddanam paridandam banamahi Evam misutam Ekam samayam bhagava savutiyam viharati jedavane Anatha bindikasa arame Tatrako bhagava bhikkhu amandesi Bhikkhavoti Badande ti te bhikkhu Bhagavato pacchasosum Bhagava idaravoja Buddha Bubbam Bhikkhave Deva Sura Singamo Samubhavyulo Ahosi Athakho Bhikkhave Sago Devana Mindo Devi Tavadin Se Amandesi Saje Marisa Devanam Singama Gadanam Upajeya Dayam wa chambidadam wa lo mahanso wa mami wa dasmin samaye dajagam umlogiyatha mamang hiwo dajagam umlogayadam yambhavisati dayam wa chambidadam wa lo mahanso wa
so bahiyasati. No jime dajagang umlokiyatha. Atha bajabadesa diva rajasa dajagang umlokiyatha. Bajabadesa hi wo diva rajasa dajagang umlokiyadang. Yang bawisati. Bayang wa chambi dadang wa. Lo mahang so wa. So bahiyasati. No jivajavadesa diva rajasa dajagang umlokiyatha. Atha varunasa diva rajasa dajagang umlokiyatha. Varunasa hi wo diva rajasa dajagang umlokiyadang. Yang bawisati. Bayang wa chambi dadang wa. Lo mahang so wa. So bahiyasati. No jivarunasa diva rajasa dajagang umlokiyatha. Atha isa nasa diva rajasa dajagang umlokiyatha. Isa nasa hi wo diva rajasa dajagang umlokiyadang. Yang bawisati. Ayang wa chambi dadang wa. Lo mahang so wa. So bahiyasati ti. Tang kho bana bhikkhave sakasa wa devana mindasa dajagang umlokayadang. Bajabadesa wa deva rajasa dajagang umlokayadang. Varunasa wa deva rajasa dajagang umlokayadang. Isanasa wa deva rajasa dajagang umlokayadang. Yang bawisati. Bayang wa chambi dadang wa. Lo mahang so wa. So bahiyatha pi. No bi bahiyatha. Tang kisa hidu. Sako hi bhikkhave. Devana mindo. Avita rago. Avita doso. Avita moho. Viru chambi uttarasi palayiti. Hanjako bhikkhave evam varami. Sajito magam bhikkhave. Aranya gadanam va rukha mula gadanam va. Sunyagara gadanam va ubajjiya. Bayam va chambi dadam va. Lo mahang so va. Mami va dasami samaye nusari yatha. Iti biso bhagava araham Sammāsambuddho. Vijajarana sambanno sugado loka vidu. Anuttaro burisa dhamma sarati. Sattha deva manusanam buddho bhagavati. Mamang hivo bhikkhave nusaradam. Yam bavisati. Ayang wa chambi dadang wa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Dạ, kính thưa quý chư tăng, quý cô tu nữ, kính sư cô cũng như quý thiền sinh. Và thời thiền buổi sáng nay chúng ta chuẩn bị bắt đầu. Ban tổ chức sẽ mở lại cái phần hướng dẫn của thiền sư vào buổi tối ngày hôm qua. Ở trong video thì thiền sư sẽ hướng dẫn chúng ta ngồi 15 phút, nhưng mà ở đây chúng ta sẽ ngồi khoảng độ 1 tiếng. Tùy theo quý vị, có thể là ngồi 1 tiếng hoặc là 30 phút, sau đó đi kinh hành 30 phút. Hoặc chúng ta có thể là ngồi 1 tiếng, sau đó chúng ta đi kinh hành 1 tiếng. Và chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu hành thiền.
Xin mời quý đại chúng, vị nào không gặp khó khăn trong việc bật camera thì chúng ta có thể bật camera lên. Namo. So, first of all, let's sit in a comfortable meditation posture. Và đầu tiên xin mời quý vị cùng nhau ngồi theo tư thế thoải mái và giữ cho lưng cổ cho thẳng. So, as we are sitting in a comfortable meditation posture with the back erect, the side cast down, we will keep our eyes a little bit open. Khi quý vị ngồi thiền, quý vị ngồi trong tư thế thoải mái và giữ cho gương mặt hơi cúi xuống, đôi mắt hé mở. And we can make the first determination in our minds voicelessly. Và sau đó chúng ta có sự quyết tâm. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles without any movement. Từ thời điểm này, trong vòng khoảng 15 phút tới, tôi sẽ quyết tâm hành thiền, quan sát những bó cơ mà không có sự di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and peace without any movement. Từ thời điểm này cho đến khoảng 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền quan sát những bó cơ trong sự bình an, sự bình tâm mà không có chuyển động. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and peace without any movement. Từ thời điểm này cho đến khoảng 15 phút tới, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ với sự bình tâm mà không chuyển động. And with that determination, we can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head. Với sự quyết tâm đó, chúng ta bắt đầu đặt tâm ở vùng đỉnh đầu để quan sát những thớ thịt, những bó cơ ở trên phần đỉnh đầu. And we allow it to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để cho đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. And we continue in this manner to the forehead. Và chúng ta tiếp tục đặt tâm quan sát vùng trán, Eyes, vùng mắt, nose, vùng mũi, lips, vùng môi, chin, vùng cằm, cheeks, vùng má, ears, hai bên tai, back of the head. vùng gáy sau đầu. And we allow all of the muscles, all of the flesh throughout the head Và to be toàn bộ heavy and changing. và toàn bộ vùng cơ, vùng thịt quanh đầu, và chỉ quan sát cái đặc tính nặng và thay đổi. And we continue to the neck, Chúng ta tiếp tục di chuyển sự chú tâm xuống vùng cổ, shoulders, vùng hai bên vai, arms,
Vùng cánh tay trên, elbows, hai bên khuỷu tay, forearms, vùng cánh tay dưới, wrists, hai bên cổ tay, palms, hai lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, vùng ngực, abdomen, vùng bụng, back, vùng đằng sau lưng. and we allow all of the muscles, all of the flesh throughout the upper part of the body to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để toàn bộ những cái bó cơ, những cái thớ thịt ở trên vùng thân trên, những đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. And we continue to the buttocks. Bây giờ chúng ta tiếp tục quan sát phía dưới, Thighs, vùng đùi, knees, vùng đầu gối, calves, vùng cẳng chân, heels, vùng gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes, và đầu các ngón chân. and we allow all of the muscles, all of the flesh throughout the body to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để những bó cơ, những thớ thịt ở trong thân dưới của chúng ta, hãy để những đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. Hãy quan sát. Now, if you have achieved peace, observe peace in your mind. If not, see if you can further consider muscles, flesh in the body until you achieve peace. Giờ đây, nếu quý vị có đạt được sự bình an, sự bình tâm, quý vị hãy ghi nhận. Nếu chưa, quý vị hãy tiếp tục quan sát những bó cơ, quan sát những sự thay đổi và những đặc tính nặng của những bó cơ hay những thớ thịt. Peace in this world is relative. It depends on comparison with something else. Những đặc tính này nó diễn ra một cách tự nhiên và không phụ thuộc. So if you are not sure whether you are in peace, compare it with a situation when you are not in peace for sure. Nếu chúng ta không chắc chắn rằng chúng ta có sự bình tâm hay không, chúng ta có thể so sánh với những trạng thái chúng ta chưa có sự bình tâm. For example, now nobody is harming me, nobody is insulting me. Ví dụ, hiện nay chúng ta quan sát thấy không có ai làm phiền chúng ta, không có ai hãm hại chúng ta. We talk about the very present moment. Now. Chúng ta đang nói về cái thời điểm hiện tại là bây giờ. So compared to the situation when somebody would be harming or insulting me, now I am in peace.
Và chúng ta hãy thử đối chiếu với thời điểm. Nếu chúng ta có ai đó hãm hại hoặc làm phiền, gây rối, thì thời điểm hiện nay chúng ta đang có sự bình an. For some people, it requires to humble themselves and accept that indeed now they experience peace. Và có những người sẽ rất cố gắng, họ sẽ có sự bình tâm ở thời điểm hiện tại. Regardless of the level or quality of your peace, as soon as you accept that you are in peace, it will be possible to grow it. Tùy thuộc vào một cái tiêu chuẩn, một cái tiêu chí của mọi người về sự bình tâm, thì chúng ta có thể cố gắng để trau dồi và phát triển sự bình tâm trong chính mình. The best way to grow your peace is being mindful, curious about your peace. Cách để chúng ta có được sự bình tâm, sự an lạc, đó chính là chánh niệm trên chính cái thời điểm hiện tại chúng ta đang có sự an lạc. If you are afraid that you will lose your peace, as you just allow the peace to be there, you can wish, allow, permit yourself to be in peace. Nếu chúng ta sợ chúng ta bị mất sự bình an, chúng ta chỉ cần chánh niệm. In that case, in our minds voicelessly, we just allow without any expectation to experience peace. Bằng cách đó thì chúng ta chỉ cần kinh nghiệm, chúng ta cho phép những điều xảy ra và chúng ta chấp nhận nó. And we can use the words for that. May I be in peace. Và đôi khi chúng ta có thể dùng một số từ: nguyện cho tôi được bình an. And we repeat those words again and again, making sure we are aware of their meaning. Và chúng ta lặp lại câu này cho đến khi chúng ta nhận được ra cái ý nghĩa của từ đó. May I be in peace. Nguyện cho tôi được bình an. May I be in peace. Nguyện cho tôi được bình an. If the sentence brings you peace, then you can repeat it like this in your mind. Nếu câu đó giúp cho quý vị có được sự bình an, chúng ta có thể lặp lại câu đó ở trong tâm của mình. If the sentence doesn't bring you peace, or if it disturbs you, then don't recite it. Just enjoy the present moment. Nếu câu đó không giúp cho quý vị bình tâm hơn, quý vị chỉ cần tiếp tục quan sát cái chánh niệm với hiện tại. Hãy tận hưởng những thời khắc hiện tại.
that determination, we can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head. Với sự quyết tâm đó, chúng ta bắt đầu đặt tâm ở vùng đỉnh đầu để quan sát những thớ thịt, những bó cơ ở trên phần đỉnh đầu. And we allow it to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để cho đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. And we continue in this manner to the forehead. Và chúng ta tiếp tục đặt tâm quan sát vùng trán, Eyes, vùng mắt, nose, vùng mũi, lips, vùng môi, chin, vùng cằm, cheeks, vùng má, ears, hai bên tai, back of the head. vùng gáy sau đầu. And we allow all of the muscles, all of the flesh throughout the head Và to be toàn bộ heavy and changing. và toàn bộ vùng cơ, vùng thịt quanh đầu, và chỉ quan sát cái đặc tính nặng và thay đổi. And we continue to the neck, Chúng ta tiếp tục di chuyển sự chú tâm xuống vùng cổ, shoulders, vùng hai bên vai, arms, vùng cánh tay trên, elbows, hai bên khuỷu tay, forearms, vùng cánh tay dưới, wrists, hai bên cổ tay, palms, hai lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, vùng ngực, abdomen, vùng bụng, back, vùng đằng sau lưng. and we allow all of the muscles, all of the flesh throughout the upper part of the body to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để toàn bộ những cái bó cơ, những cái thớ thịt ở trên vùng thân trên, những đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. And we continue to the buttocks, Bây giờ chúng ta tiếp tục quan sát phía dưới, thighs, vùng đùi, knees, vùng đầu gối, calves, vùng cẳng chân, heels, vùng gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes, và đầu các ngón chân. and we allow all of the muscles, all of the flesh throughout the body to be heavy and changing. Và chúng ta hãy để những bó cơ, những thớ thịt ở trong thân dưới của chúng ta, hãy để những đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi diễn ra một cách tự nhiên. Hãy quan sát.
Now, if you have achieved peace, observe peace in your mind. If not, see if you can further consider muscles, flesh in the body until you achieve peace. Giờ đây, nếu quý vị có đạt được sự bình an, sự bình tâm, quý vị hãy ghi nhận. Nếu chưa, quý vị hãy tiếp tục quan sát những bó cơ, quan sát những sự thay đổi và những đặc tính nặng của những bó cơ hay những thớ thịt. Peace in this world is relative. It depends on comparison with something else. Những đặc tính này nó diễn ra một cách tự nhiên và không phụ thuộc. So if you are not sure whether you are in peace, compare it with a situation when you are not in peace for sure. Nếu chúng ta không chắc chắn rằng chúng ta có sự bình tâm hay không, chúng ta có thể so sánh với những trạng thái chúng ta chưa có sự bình tâm. For example, now nobody is harming me, nobody is insulting me. Ví dụ, hiện nay chúng ta quan sát thấy không có ai làm phiền chúng ta, không có ai hãm hại chúng ta. We talk about the very present moment. Now. Chúng ta đang nói về cái thời điểm hiện tại là bây giờ. So compared to the situation when somebody would be harming or insulting me, now I am in peace. Và chúng ta hãy thử đối chiếu với thời điểm nếu chúng ta có ai đó hãm hại hoặc làm phiền, gây rối, thì thời điểm hiện nay chúng ta đang có sự bình an. For some people, it requires to humble themselves and accept that indeed now they experience peace. Và có những người sẽ rất cố gắng, họ sẽ có sự bình tâm ở thời điểm hiện tại. Regardless of the level or quality of your peace, as soon as you accept that you are in peace, it will be possible to grow it. Tùy thuộc vào một cái tiêu chuẩn, một cái tiêu chí của mọi người về sự bình tâm, thì chúng ta có thể cố gắng để trau dồi và phát triển sự bình tâm trong chính mình. The best way to grow your peace is being mindful, curious about your peace. Cách để chúng ta có được sự bình tâm, sự an lạc, đó chính là chánh niệm trên chính cái thời điểm hiện tại chúng ta đang có sự an lạc. If you are afraid that you will lose your peace as you just allow the peace to be there, you can wish, allow, permit yourself to be in peace. Nếu chúng ta sợ chúng ta bị mất sự bình an, chúng ta chỉ cần chánh niệm. In that case, in our minds voicelessly, we just allow without any expectation to experience peace. Bằng cách đó thì chúng ta chỉ cần kinh nghiệm, chúng ta cho phép những điều xảy ra và chúng ta chấp nhận nó. And we can use the words for that. May I be in peace. Và đôi khi chúng ta có thể dùng một số từ: nguyện cho tôi được bình an. And we repeat those words again and again, making sure we are aware of their meaning. Và chúng ta lặp lại câu này cho đến khi chúng ta nhận được ra cái ý nghĩa của từ đó. May I be in peace. Nguyện cho tôi được bình an.
May I be in peace. Nguyện cho tôi được bình an. If the sentence brings you peace, then you can repeat it like this in your mind. Nếu câu đó giúp cho quý vị có được sự bình an, chúng ta có thể lặp lại câu đó ở trong tâm của mình. If the sentence doesn't bring you peace, or if it disturbs you, then don't recite it. Just enjoy the present moment. Nếu câu đó không giúp cho quý vị bình tâm hơn, quý vị chỉ cần tiếp tục quan sát cái chánh niệm với hiện tại. Hãy tận hưởng những thời khắc hiện tại. Your mind. You can further consider muscles, flesh in the body until you achieve peace.
Giờ đây, nếu quý vị có đạt được sự bình an, sự bình tâm, quý vị hãy ghi nhận. Nếu chưa, quý vị hãy tiếp tục quan sát những bó cơ, quan sát những sự thay đổi và những đặc tính nặng của những bó cơ hay những thớ thịt. Peace in this world is relative. It depends on comparison with something else. Những đặc tính này nó diễn ra một cách tự nhiên mà không phụ thuộc. So if you are not sure whether you are in peace, compare it with a situation when you are not in peace for sure. Nếu chúng ta không chắc chắn rằng chúng ta có sự bình tâm hay không, chúng ta có thể so sánh với những trạng thái chúng ta chưa có sự bình tâm. For example, now nobody is harming me, nobody is insulting me. Ví dụ, hiện nay chúng ta quan sát thấy không có ai làm phiền chúng ta, không có ai hãm hại chúng ta. We talk about the very present moment. Now. Chúng ta đang nói về cái thời điểm hiện tại là bây giờ. So compared to the situation when somebody would be harming or insulting me, now I am in peace. Và chúng ta hãy thử đối chiếu với thời điểm nếu chúng ta có ai đó hãm hại hoặc làm phiền, gây rối, thì thời điểm hiện nay chúng ta đang có sự bình an. For some people, it requires to humble themselves and accept that indeed now they experience peace. Và có những người sẽ rất cố gắng họ sẽ có sự bình tâm ở thời điểm hiện tại. Regardless of the level or quality of your peace, as soon as you accept that you are in peace, it will be possible to grow it. Tùy thuộc vào một cái tiêu chuẩn, một cái tiêu chí của mọi người về sự bình tâm, thì chúng ta có thể cố gắng để trau dồi và phát triển sự bình tâm trong chính mình. The best way to grow your peace is being mindful, curious about your peace. Cách để chúng ta có được sự bình tâm, sự an lạc, đó chính là chánh niệm trên chính cái thời điểm hiện tại chúng ta đang có sự an lạc. If you are afraid that you will lose your peace, as you just allow the peace to be there, you can wish, allow, permit yourself to be in peace. Nếu chúng ta sợ chúng ta bị mất sự bình an, chúng ta chỉ cần chánh niệm. In that case, in our minds voicelessly, we just allow without any expectation to experience peace. Bằng cách đó thì chúng ta chỉ cần kinh nghiệm, chúng ta cho phép những điều xảy ra và chúng ta chấp nhận nó. And we can use the words for that. May I be in peace. Và đôi khi chúng ta có thể dùng một số từ nguyện cho tôi được bình an. And we repeat those words again and again, making sure we are aware of their meaning. Và chúng ta lặp lại câu này cho đến khi chúng ta nhận được ra cái ý nghĩa của từ đó. May I be in peace. Nguyện cho tôi được bình an. May I be in peace. Nguyện cho tôi được bình an.
If the sentence brings you peace, then you can repeat it like this in your mind. Nếu câu đó giúp cho quý vị có được sự bình an, chúng ta có thể lặp lại câu đó ở trong tâm của mình. If the sentence doesn't bring you peace, or if it disturbs you, then don't recite it. Just enjoy the present moment. Nếu câu đó không giúp cho quý vị bình tâm hơn, quý vị chỉ cần tiếp tục quan sát cái chánh niệm với hiện tại. Hãy tận hưởng những thời khắc hiện tại. Now, because the time for this sitting is finished, we will make the last determination. Bây giờ thời thiền đã hết giờ. Chúng ta có thể có thêm cái sự quyết tâm. In our minds, voicelessly, we will decide. Trong tâm của chúng ta có cái sự quyết tâm. From now on, I will always be calm. Kể từ thời điểm này, tôi sẽ luôn luôn bình tâm. From now on, I will always be calm. Từ thời điểm này, tôi sẽ luôn luôn bình tâm. From now on, I will always be calm. Kể từ thời điểm này, tôi sẽ luôn luôn bình tâm. And with that determination, we can slowly, mindfully change the way of our sitting. Với sự quyết tâm đó, chúng ta hãy từ từ quan sát, chánh niệm trên sự thay đổi cái tư thế của mình, sự chuyển động trên thân của mình.
And when we have changed our posture, we can take one more minute to enjoy the peace we gained, mindfully enjoy the peace we gained in meditation. Và khi chúng ta, nếu có di chuyển, chúng ta có thể dành ra khoảng 1 phút để chánh niệm quan sát sự bình tâm mà chúng ta đạt được trong thời thiền ngay hiện tại. Và bây giờ các quý thiền sinh có thể từ từ mở mắt và xả thiền. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau chia phước, hồi hướng và phát nguyện. Chúng ta nhớ đến những thiện pháp, những phước thiện mà chúng ta đã làm. Thiện hành thiền, phước thiện giữ giới, thiện quy y tam bảo, phước thiện nghe pháp, và bất kỳ phước thiện nào mà quý vị đã làm trong ngày, để chúng ta cùng chia phước, hồi hướng đến các chúng sinh. Trước tiên chúng ta sẽ cùng nhau rải tâm từ đến các đối tượng. Trước tiên chúng ta rải tâm từ đến bản thân mình, rồi đến những đối tượng xung quanh. Ahang avero homi, abhyapacho homi, aniko homi, sukhi atanang, pariharami. Nguyện tôi không có sân hận, tâm này không khó chịu tâm kia. Nguyện cho các đối tượng bên ngoài không làm khổ tâm tôi. Nguyện các đối tượng tiếp xúc với thân tôi không làm khổ tâm tôi. Nguyện cho tôi mang vác thân này được nhẹ nhàng, thư thái. Simatha devata avera hontu, abhyapacha hontu, aniga hontu, sukhi atanam, pariharantu. Nguyện cho các chư thiên sống quanh đây, tâm không có sân hận. Khi gặp cảnh gì, tâm không sân hận. Thân tiếp xúc với cảnh gì, tâm không sân hận. Mang vác thân được nhẹ nhàng, thư thái. Amhakang mata pitu acharya nyati mita avera hontu
abhya pacha hontu anida hontu sukhi atanam pariharantu. Nguyện cho mẹ, cha, thầy tổ, thân quyến, bạn hữu của chúng tôi tâm không có sân hận. Khi gặp cảnh gì, tâm không sân hận. Thân tiếp xúc với cảnh gì, tâm không sân hận. Mang vác thân được nhẹ nhàng, thư thái. Imasmin game, imasmin nigame, imasmin nagare, sabbe sata, sabbe pana, sabbe buddha, sabbe pukala, sabbe athapawa, pariyapana, sabba itiyo, sabbe purisa, sabbe ariya, sabbe anariya, sabbe dewa, sabbe manusa, sabbe vinipatika, avera hontu, abhya pacha hontu, aniga hontu, sukhi atanam pariharantu. Nguyện cho tất cả các chúng sinh có sinh mạng, có sắc thân, có địa vị, có thân hình đầy đủ hay chưa đầy đủ, tại ngôi nhà này, tại khu phố này, tại quận thành này, tại thành phố này, tất cả nữ giới và nam giới, tất cả các bậc thánh nhân và phàm nhân, tất cả chư thiên và nhân loại, tất cả các chúng sinh trong cõi khổ, tâm không có sân hận. Khi gặp cảnh gì, tâm không sân hận. Thân tiếp xúc với cảnh gì, tâm không sân hận. Mang vác thân được nhẹ nhàng, thư thái. Purati maya disaya, puriti maya anudisaya, dakhinaya disaya, dakhinaya anudisaya, pachimaya disaya, pachimaya anudisaya, uttaraya disaya, uttaraya anudisaya, hetimaya disaya, uparimaya disaya, sabbe sata, sabbe pana, sabbe buddha, sabbe pukala, sabbe athapawa, pariyapana, sabba itiyo, sabbe purisa, sabbe arahi, sabbe ariya, sabbe anariya, sabbe dewa, sabbe manusa, sabbe vinipatika, avera hontu, abhya pacha hontu, aniga hontu, sukhi atanam pariharantu. Nguyện cho tất cả các chúng sinh ở trong hướng đông nam, hướng nam, hướng tây nam, hướng tây bắc, hướng bắc, hướng đông bắc, hướng trên, hướng dưới, tâm không có sân hận. Khi gặp cảnh gì, tâm không sân hận. Thân tiếp xúc với cảnh gì, tâm không sân hận. Mang vác thân được nhẹ nhàng, thư thái. Chúng ta cùng nhau nguyện cúng dường các phước thiện chúng ta đã làm, sự thực hành hợp theo bát chánh đạo này lên Tam Bảo. Imaya Dhamma Nudhamma Patipatiya Buddhang Puchemi. Con xin cúng dường Đức Phật bằng sự thực hành phận sự hàng ngày của người con Phật thuận với bát chánh đạo này. Imaya Dhamma Nudhamma Patipatiya Dhammang Puchemi. Con xin cúng dường Đức Pháp bằng sự thực hành phận sự hàng ngày của người con Phật thuận với bát chánh đạo này. Imaya Dhamma Nudhamma Patipatiya Sanghang Puchemi. Con xin cúng dường Đức Tăng bằng sự thực hành phận sự hàng ngày của người con Phật thuận với bát chánh đạo này. Attha imaya patipatiya chati chara
Yadi Maranamha Parimuchisami. Chắc chắn rằng với sự thực hành đúng theo chánh pháp này, con sẽ giải thoát hoàn toàn khỏi tử sinh luân hồi, khỏi sinh già bệnh chết. Lời phát nguyện. Idang me punyang nippanasa pachayo hotu. Phước thiện này của mỗi chúng con hãy là nhân duyên lành dẫn dắt mỗi chúng con chứng đắc niết bàn. Idang me punyang asawakaya wahang hotu. Phước thiện này của mỗi chúng con xin làm duyên lành dẫn dắt mỗi chúng con đến chứng đắc A-ra-hán thánh đạo, A-ra-hán thánh quả và niết bàn, diệt tận mọi phiền não trầm luân, giải thoát khổ tử sinh luân hồi trong ba giới bốn loài. Chia phước và hồi hướng. Imang me punya pagang sabbe satta samang patilapantu. Phần phước thiện phát sinh từ các thiện pháp con đã làm, xin hoan hỷ chia sẻ đến tất cả các chúng sinh, đồng đều nhau cả thảy. Imang me punya pagang mata pitu acharya nyati mita nanchewa sesa sabba sabta nancha devata nancha araka devata nancha visesato guna vantanancha dema sabbe pite punya patin nathana sadhu sadhuti sukhita hontu dukkha muchantu sappatha. Phần phước thiện phát sinh từ các thiện pháp con đã làm, xin hoan hỷ dâng và chia sẻ đến mẹ, cha, thầy tổ, thân quyến, bạn hữu, đến tất cả các chúng sinh, tất cả các chư thiên hộ trì mỗi chúng con, đặc biệt là các bậc ân nhân của chúng con. Khi quý vị hoan hỷ với phần phước thiện này rồi, hãy nói lời sa đu và nguyện cho quý vị được an lạc, được thoát khỏi mọi cảnh khổ trong mọi nơi chốn, mọi thời gian. Và chúng ta sẽ kết thúc phần thời thiền buổi sáng nay bằng câu nguyện ước. Nguyện Phật giáo trường tồn 3 lần bằng câu Pali. Buddha sasanang chirang tithatu, Buddha sasanang chirang tithatu, Buddha sasanang chirang tithatu. Sadhu, sadhu, sadhu. Nguyện Phật giáo trường tồn, nguyện Phật giáo trường tồn, nguyện Phật giáo trường tồn. Sadhu, sadhu, sadhu. Đã, sadhu, sadhu, sadhu. Thời hành thiền chung buổi sáng nay đã vừa kết thúc. Quý vị có thể là tiếp tục đi kinh hành, hoặc là bởi vì chiều nay thì Ngài sẽ hướng dẫn chúng ta về cái đề mục thiền rải tâm từ, cái phương pháp thiền rải tâm từ. Và có thể một số vị hôm qua chưa có tham dự hoặc là chưa rõ, thì ban tổ chức sẽ mở lại một chút xíu cái phần Ngài hướng dẫn về cách tạo ra cái nhóm đầu tiên, cái nhóm đối tượng đầu tiên để chúng ta thực tập cái phương pháp thiền rải tâm từ. Thì bây giờ ban tổ chức sẽ mở lại cái phần hướng dẫn của Ngài về cái phần này. Quý vị có thể cùng nhau lắng nghe, hoặc là quý vị nào bận thì có thể là nghỉ ngơi trong thời sau này. Một số các kỹ thuật thiền. Và về phần này thì xin mời bạn Bác Trong Tánh hỗ trợ. So until now, what you have been doing was concentration or focus, accepting of your muscles to get peace, and then
you established yourself in peace. Cho tới thời điểm này của khóa thiền thì chúng ta đang thực tập việc quan sát cơ bắp và để có được sự bình an, sự an tịnh và mình phát triển cái sự an tịnh đó. You grew your peace and you try to keep your peace as steady and continuous as possible. Mình phát triển cái sự bình an và mình giữ cho nó dài nhất có thể. Now is the time to share it with others. Bây giờ là lúc mình phải chia sẻ nó với các chúng sinh khác. So it is necessary for this practice that each of you chooses 5 people who you love, who you appreciate. Bây giờ thì chúng ta mỗi người hãy chọn ra 5 người mà mình yêu mến, mình yêu thương. Tomorrow I will ask you who are those 5 people. So please don't play with me. Choose 5 people, like it or not. Và ngày mai bắt đầu ngày mai thì tôi sẽ hỏi. If you cannot find 5 people who you love, hỏi lại từng người cái danh sách 5 người này thì nên là các bạn đừng ý là đừng có trốn làm bài tập, nhớ là tối nay hãy chọn ra 5 người. if you cannot find 5 people who you love, then at least find 5 people who you hate the least. Nếu mà mình không có thể nào chọn ra được 5 người mà mình thương yêu á, thì giờ mình chọn ra 5 người mà mình ít ghét nhất. If you love animals, you can choose also animals together with the people. Nếu mà bạn yêu động vật thì bạn cũng có thể chọn động vật, chứ không nhất thiết là phải là 5 người. But you always need to have 5 objects. You could have 2 people, 3 animals, 4 people, 1 animal, 5 people, or 5 animals. Thì mình có thể chọn là có thể chọn là 2 con vật 3 người, 1 con vật 4 người, hoặc là 5 con vật 5 người. You also need to clearly distinguish between them by name or by a nickname or by location where they are. The 5 need to be very clearly distinguished by you. By name, by nickname, and by what? Nickname, name, location, character, the relationship. Và 5 người này tức là mình sẽ phân biệt 5 người này dựa trên tên, biệt danh, mối quan hệ của mình với người này, tính cách của họ và họ đang ở đâu. So whatever way you distinguish them is no problem, but you need to know in your mind exactly who the animal or the person is. It should not happen that you mix between the two because you don't distinguish them properly. Và cái cách mà bạn phân biệt cái cách mà bạn phân biệt 5 cái đối tượng này thì cần phải rất là rõ ràng, nên đừng có, tức là để tránh cái trường hợp là mình bị lẫn lộn giữa 2 đề mục, tức là ví dụ giữa 2 người và mình lẫn lộn các tính chất name hoặc là tên hoặc là biệt danh. For example, you choose 2 people and 3 dogs that walk around your house every day. Ví dụ như là mình có thể chọn 2 người hoặc là 3 con chó mà cả 2 người và 3 con chó này đều đi ngang qua nhà mình mỗi ngày. You need to clearly distinguish the 3 dogs. For example, the black one, the brown one, the white one. Và mình phải phân biệt rất là rõ ràng. Ví dụ như là 3 con chó thì mình sẽ phân biệt rất rõ, đó là con màu đen, con màu nâu hoặc là con màu trắng. If you cannot distinguish them, take them as one group, as one object. You can take a group of people or a group of animals as one of the 5.
Trong trường hợp là mình không thể nào phân biệt được một cách rõ ràng thì mình có thể gọi là nhóm, tức là nhóm lại chung thành một nhóm. Ví dụ như là một nhóm là chó và cả người cũng vậy, tức là nếu mà mình không thể nào phân biệt rõ ràng thì mình sẽ chọn gọi là nhóm thành một nhóm và coi rằng đó là một đối tượng trong năm đối tượng mà mình cần. For example, you could take two people. One would be all chicks, one would be all kittens, and the other one would be the dog that lives in your house. All chicks, you know, like the little of chicken. And then all kittens. Kittens and dog. Thì mình có thể the dog that lives in your house, and then two different people. Thì mình có thể chọn nhóm là một nhóm là gà con, một nhóm là mèo con, một nhóm là chó con, còn hai cái đối tượng còn lại thì là hai người. In the ideal case, usually my students choose 5 people without any animal. Nhưng mà lý tưởng nhất thì vẫn là nên chọn 5 người, không mà không có chọn con vật nào hết. Add animals only when you cannot find people. Mình tức là mình sẽ thêm con vật vào, động vật vào chỉ khi mình không thể nào tìm đủ 5 người thôi. In the ideal case, for example, you would choose. I see. Wow, this will be very complicated. Nói chung là nó hơi một chút rắc rối rồi cả. Nó hơi rắc rối một chút. There are many rules on the people that you can choose. You need to remember and follow them very strictly. Tại vì nó có những cái luật, tức là có những cái quy định khi mà mình để mình chọn ra người này người kia, và mình cần phải đi theo những cái quy định, những cái tiêu chuẩn này khi mà mình chọn ra 5 người để chọn là 5 đình. There are 2 rules that you need to strictly follow when you choose the 5 people. Và có hai cái quy định là bạn phải theo một cách rất là nghiêm ngặt khi mà mình bắt đầu chọn. First, they need to be of the same gender, same sex as you are. So if you are a woman, all 5 must be women. If you are a man, all 5 must be men. Điều kiện đầu tiên là nó phải, tức là các đối tượng mình chọn phải chung một giới tính với mình. Ví dụ như là mình là nữ thì mình sẽ chọn 5 người là nữ, và mình là nam mình sẽ chọn 5 người là nam. This is very strict. So again, don't play any games with me. I will ask you everyone tomorrow which people you chose. Cái điều kiện này là cái quy định này nó cực kỳ quan trọng, và nó rất là cần, tức là nó gọi là yếu tố, vừa là yếu tố cần vừa là yếu tố đủ, nên là các bạn đừng có lương với sư, vì mai là sáng mai là sư sẽ hỏi từng người một xem là cái list 5 người này là gồm những ai. So for example, one lady yogi, one lady meditator will choose mother, sister, her friend girl, and 2 lady coworkers who work with her in the job. Ví dụ như là một nữ thiền sinh thì có thể chọn mẹ, chọn chị, chọn dì, chọn đồng nghiệp nữ, hoặc là chọn một bạn đồng tu cũng là nữ. Or she can choose her sister, 2 friends, and 2 co-meditators who are here with us. Hoặc là cô hoặc là một thiền, hoặc là cái người đó cũng có thể chọn là chị, 2 người bạn, 2 người đồng tu, tức là 2 người đang cùng thực tập chung với mình trong cái khóa này nhưng mà đều là nữ hết. Or she will choose 5 friend girls. Hoặc là chọn đơn thuần là 5 người bạn nữ cũng được. Again, you need to be able to distinguish them either by name or where they live or by their character. Và nhớ là mình sẽ phải phân biệt họ một cách rất rõ ràng, tức là phân biệt họ rõ ràng, chia ra là theo tên, theo tính cách, hoặc là theo mối quan hệ của mình với người đó, hoặc là biệt danh. It doesn't matter which of your 5 chosen people has which order, which one is first, which one is third, which one is fourth. It doesn't matter. You can give them any place in the 5 places. Và cái thứ tự thì không quan trọng, tức là
Có thể mẹ đầu tiên, có thể mẹ cuối cùng, có thể chị đầu tiên, chị cuối cùng, tức là cái thứ tự không quan trọng mà quan trọng là giới tính. Cùng giới tính. Once you decide your 5 people and their place, you know, which one is first, which one is second, which one is third, which one is fourth, which one is 5, you should not change it anytime during your life. Và một khi mình đã chọn rồi, tức là mình đã chọn 5 người là 5 đề mục, là 5 đối tượng, và mình đã cho họ thứ tự, với là người nào là người đầu tiên, người thứ hai, người thứ ba, ví dụ như là mẹ đầu tiên, chị thứ hai, thì cái thứ tự này sẽ không thay đổi trong suốt cuộc đời mình luôn. Neither will you change the 5 people, nor will you change their order. It's enough for these 10 days. Later, maybe you can change. Okay, but for these 10 days, for this retreat, make sure that you choose 5 people, 5 ladies if you are a lady, 5 men if you are a gentleman, and you will not change the people and you will not change their order. Thật ra thì chỉnh lại một chút là trong phạm vi 10 ngày của khóa thiền này, thì một khi mình đã chọn ra 5 người thì mình sẽ không thay đổi tức là mình sẽ không thay đổi 5 người này, và đồng thời mình cũng sẽ không thay đổi thứ tự của 5 người này luôn. Sau khóa thiền này, sau này thì có thể đó, nhưng mà trong 10 ngày này thì một khi đã chọn thì đừng thay đổi. If you are not sure whether you love the person, then do not include them in the 5. Nếu mà mình không có chắc là mình có yêu thương cái người này không thì đừng có cho họ vào. Ý là đừng có chọn là một trong 5 người. But if you cannot find anyone else, and this is the last 5th that you cannot find, and this is the person that could be there, then okay, you can include them there. Trong trường hợp là mình kiểu như là mình bí quá rồi, mà giờ chỉ có 4 người thôi, giờ mình bí quá rồi mà không chắc người này mình có thương không nữa, thì thôi cho vô đại cũng được, thì thôi cũng được. If you are a man, for example, you could choose your brother, your father, your 2 friends, a coworker. Nếu mà mình là nam thì mình có thể chọn bố, chọn anh, chọn người làm chung, chọn bạn bè, nhưng mà là nam. You can choose, for example, 2 friends, 2 brothers, your teacher at school, or for meditation, any teacher, and any student as well. Bạn có thể chọn học sinh, bạn có thể chọn thầy giáo, bạn có thể chọn đồng nghiệp, nói chung là bạn chọn ai cũng được, miễn là nam. You can also choose people who you do not know personally, but whenever you see them, you are very happy to wish them to be happy. You are very glad to see those people. So if you choose somebody from the TV or somebody who you saw somewhere, but when you think of them, they bring you happiness, then you can include them in the 5. Mình không nhất thiết là phải biết về tính cách của người này, mình cũng không nhất thiết là phải có một mối quan hệ thân thiết, miễn là khi mà nhìn thấy người này mình cảm thấy hạnh phúc, mình cảm thấy là mình mong cho người này hạnh phúc, và mình cảm thấy là nếu họ hạnh phúc thì mình sẽ vui, thì bạn đều có thể tính, tức là đều có thể cho vào trong danh sách. The second rule is that they must be alive, or you should believe that they are still alive. Cái quy định thứ hai, cái quy định quan trọng thứ hai là 5 người này phải là còn sống, hoặc là người mà bạn tin rằng đang còn sống, tức là bạn nghĩ rằng người này còn sống, hoặc là người thật sự còn sống. If you know that they are not alive anymore, that they died, or if you suspect that they died, do not include them in the 5. Nếu mà mình biết rằng họ không còn sống nữa, hoặc mình nghi ngờ rằng họ không còn sống nữa, thì đừng có cho họ vào, đừng tính họ vào trong danh sách. So the 5 people that you choose, again, are of the same sex as you are. They're still alive, and they can, and if you cannot find any more human of your gender who is still alive, then you can include animals, either single animals or sets of animals. Như vậy thì mình nhắc lại là sẽ có hai quy định, một là phải cùng giới tính, hai là phải còn sống. Và trong trường hợp mình không còn người nào, mình không thể tìm được đủ 5 người, thì mình có thể chọn động vật. And if you cannot find even humans, even animals that you love, at least choose those who you hate the least. Và cũng nhắc lại một lần nữa là trong trường hợp mình không có tìm được ai mà mình yêu thương, hoặc mình cũng không tìm được con vật nào mà mình yêu thương, thì mình sẽ chọn 5 người hoặc 5 con vật mình ít ghét nhất. Somehow you must get 5. You cannot get 4, you cannot get 6.
tôi không biết chứ các bạn phải có được 5, mình không thể có 4, không thể có 6, phải là 5. So after you have chosen your 5 people, yes, I now will explain what does it mean that you love the person. Bây giờ tôi sẽ giải thích rõ hơn là một người mà mình thương yêu nghĩa là sao. You love the person when you are happy if you see the person. Bạn thương yêu một người là khi mà bạn cảm thấy hạnh phúc, khi mà hạnh phúc mỗi khi gặp người đó. For example, if you do not see the person for 10 years and then as a surprise the person comes to see you, to visit you in your home, if you are happy that you see them after so long time, then that means that they should be in the 5. If you would be angry or if you would not be happy that they came to see you, then they should not be in the 5. Ví dụ như là một người mà mình không gặp 10 năm đi, xong rồi họ đột ngột họ đến thăm mình, mà khi mà bạn tưởng tượng ra cảnh bạn gặp họ mà bạn cảm thấy vui á, thì bạn nên thêm họ vào trong danh sách 5 người này. Còn nếu mà bạn gặp họ mà bạn cảm thấy là bạn tưởng tượng ra cảnh bạn gặp họ mà bạn cảm thấy sân á, thì đừng có cho vô. So now let's look at questions regarding choosing the 5 people, and then I will explain to you how to work with them. Okay, first you need to choose the 5, then I can tell you what to do with them. So now they're choosing the 5, right? Yes. Question and answer about 5. Bây giờ đến phần hỏi đáp. Yes. Be careful, the person who you love the most, probably as you meditate you will have to remove them the first. So don't worry if you miss someone, you know, because they are 6. I see here the question, but can I have 6 people? I don't want to leave any of them. No way, no way. You must choose 5. Anh dịch tiếp giúp em được không anh Hải? Ok. Bây giờ thì thiền sư nói rằng là đến cái phần hỏi đáp về cái cách chọn 5 người mà mình yêu thương nhất này, 5 đối tượng mà mình yêu thương nhất này. Thì ở đây có một cái câu hỏi, thiền sư nói rằng là có câu hỏi vị nào đó hỏi là tôi có thể chọn 6 không? Thì thiền sư nói rằng là ở đây thiền sư khuyến nghị hướng dẫn là chọn 5 người. Cho nên quý vị hãy bỏ bớt một người ra, cứ làm theo hướng dẫn ạ. Yes, so everyone will be in the list because you choose 5 people and you will be there also. There is no way how you will not be there. Everyone will have the 5 people who you chose with me, who you chose here, I mean, as I tell you, and you will also be on the list anyway. Tất cả chúng ta sẽ chọn 5 người chúng ta yêu thương nhất, nói đúng hơn là 5 đối tượng chúng ta yêu thương nhất, và tất nhiên là sau đó thì cũng có bản thân chúng ta nữa. Cho nên là ngoài bản thân chúng ta thì chúng ta hãy chọn 5 đối tượng khác nữa mà chúng ta yêu thương nhất. I don't understand what is a female initiate. What does that mean? I see here in the questions, female initiates. What's that? Có một quý vị nào đó hỏi về cái female initiated có nghĩa là gì ạ? Quý vị có thể giải thích thêm không ạ? Xin mời bạn Phạm Thị Thúy mở mic và hỏi thêm về câu này ạ. Dạ thưa Prante, ý con là các nữ đồng tu cùng trong nhóm tu tập của con ấy ạ, con rất yêu quý những người đấy ạ, trong nhóm tu tập của con ạ. Yes, Prante, the one who like classmate who meditate with me, the woman who yes. Yes, you can have all 5 can be meditators who meditate with you. That's fine. Quý vị có thể chọn cả 5 đối tượng đó đều được ạ. Có nghĩa là con cho những người đấy vì cũng khá là nhiều người, 10 mấy người là nữ ạ, và con đều yêu quý họ thì con có thể cho họ vào trong một nhóm là một đại diện là một người đấy không ạ? Bởi vì
còn 4 người khác nữa trong gia đình con mà con cũng yêu quý nữa mà. This group I have about more than 10 people and I all love them. And can I set them in one group into one subject and another 4 for my family also? Yes, you can do that. Thanh Brante, Sadhu, Sadhu, Sadhu. Bante nói rằng là được. Minh Nhật đúng không ạ? Xin mời bạn mở mic và hỏi kỹ hơn về câu hỏi này. Con có nuôi một cái cây từ bé và bây giờ nó đã lớn cao hơn đầu con rồi, nên con yêu cái cây đấy được không? Dear Bante, I grow. Đấy là một đối tượng của con. Yeah, I planted a tree from when I was very young, and now it grow up taller than me. Yeah, no, and I love no, it. they must be either humans or animals. You cannot choose gods, you cannot choose Brahmas, you cannot choose ghosts, you cannot choose people in the beings in the hell, and you also cannot choose anything that is not in any of these worlds. So trees, plants, stones, computers, no. Quý vị không thể chọn. Với cái đề mục này thì chúng ta sẽ không chọn những đối tượng không có sinh mạng. Chúng ta cần phải có là những cái chúng sinh hiện hữu ở trong mà chúng ta biết, chúng ta nhìn thấy. Ở trong cái đề mục này chúng ta cũng chưa chọn những đối tượng như là những vị phạm thiên, hay là những cái chúng sinh ở trong địa ngục, hay là những vị là ghost, tức là những cái chúng ta hay gọi là chúng sinh phi nhân ấy, vô hình. Thì chúng ta sẽ không chọn ở cái đề mục này, chúng ta sẽ không chọn những đối tượng đấy, mà hãy chọn những người xung quanh chúng ta hoặc những đối tượng chúng sinh mà chúng ta nhìn thấy. Remember that you train with these people. After you finish the training, you will have so much of power for loving kindness that you can send it to anyone, anytime, whatever you want, okay? This is just a training where you start. So no worries if someone doesn't make it into your group. You will later, you can give them special power, special happiness after you finish the training. Chúng ta đừng có lo lắng là chúng ta sẽ bỏ sót ai đó, bởi vì là đây chỉ là cái khởi đầu cho cái việc huấn luyện cái tâm của chúng ta, phát triển cái tâm từ. Bởi vì khi mà chúng ta qua cái sự thực tập này, cái tâm từ chúng ta phát triển, thì lúc đó chúng ta có thể yêu, cái tâm từ chúng ta sẽ rải khắp các chúng sinh. Cho nên chúng ta đừng lo lắng là trong cái danh sách của mình sẽ bị bỏ sót ai đó. Đây chỉ là một bài tập để chúng ta tập luyện. So here another question is what if I love and envy at the same time? This is never heard this question, but I think you need to think, if you do not see the person for 10 years and they surprise you at the door, what will be your first feeling? Will you be happy or will you be angry? Ở đây có một câu hỏi thì thiền sư cũng thấy hơi lạ, là nếu trong trường hợp tôi vừa yêu, tôi vừa Thúy có thể giải thích thêm cái câu này không ạ? Dạ, có lẽ là bởi vì là con kỳ vọng một bản thân quá lớn, nên dù là ví dụ như là em gái con hay chị gái con rất yêu thương họ, nhưng mà bởi vì họ may mắn hơn con nhiều trong đời sống cá nhân, nên là dù con rất yêu thương họ nhưng nhiều khi con vẫn cảm thấy ghen tị với họ. Tante, because sometimes my sister or my family partner members, they are some kind lucky than me, and I feel not really comfortable with them. And gato, ganh tị là gì ta?
Yes, better if you have other people. Yes, I agree. And that's why I love them, but sometimes I'm not really comfortable with them. Yeah. If you have some other people who you love without this danger that you may be disappointed, then rather choose them. But if you don't have any other people, then we will have to try with these. Vậy thì chúng ta hãy cố gắng chọn những đối tượng trung lập hơn, tức là mình có cái sự yêu thương mà không có một số những cái ganh ghét ở trong đó. Cố gắng chọn. Nhưng mà con yêu thương họ rất nhiều ạ, chỉ là thỉnh thoảng nó khởi lên một chút tâm sân thôi, chứ còn nếu mà chọn người khác mà trung lập thì chắc là hơi khó. Okay. Because I love them so much, but just sometimes I have the generous like that, and I understand. It is very difficult because when you meditate on that person, probably all the memories and all the difficulties that you have with them will become very apparent and very strong. So if you have someone who you are really sure that you love them without any problem, it's better to choose them. You can choose the others for other groups, because later you will be choosing 5 other and then 5 yet other. So don't worry if you are if you're not sure, then you can keep them for another group. Một lần nữa thì thiền sư cũng dặn chúng ta là đừng có sợ là bị bỏ sót ai đó, cho nên là cố gắng nếu mà tìm được những người mà chúng ta thực sự yêu mến họ mà không có vấn đề gì cả thì nó sẽ tốt hơn, bởi vì trong cái sự thực tập này chúng ta sẽ đi khá sâu, và nếu mà những đối tượng chúng ta có những cái nghi ngại và sự ganh tị, ganh ghét như vậy thì đôi khi những cái ký ức đó nó sẽ trở lại và nó sẽ làm trở ngại trong cái việc mà phát triển tâm từ. Thì chúng ta đừng có sợ hãi bỏ sót họ, mà hãy để cho họ vào những cái nhóm sau, bởi vì sau nhóm này chúng ta sẽ còn 5 nhóm khác, 5 người nhóm khác. Yeah. Thank you so much. So this was actually answer to the next question as well. 3 lovers and 2 haters is okay. So you would keep those who you hate for another group that will come later. So now you choose only those who you love, and somehow they all need to be those who you love. If you are not sure whether you love them or not, then try to find someone, or at least an animal or set of animals where you are sure that you love them. Và cái câu hỏi này thì dường như cũng trả lời cho một cái câu hỏi là ba yêu 2 ghét thì sao? Thì thiền sư nói rằng là với những cái đối tượng mà chúng ta vừa yêu vừa ghét như vậy thì chúng ta cố gắng là để dành cho nhóm sau, bởi vì nhóm sau chúng ta sẽ có những đối tượng mà chúng ta không ưa nữa, cho nên là cố gắng ở nhóm đầu tiên này chúng ta tìm được những đối tượng mà chúng ta thực sự yêu họ, thực sự mến họ mà không có nhiều vấn đề. Và nếu mà khó khăn trong việc tìm đủ cả 5 người thì chúng ta có thể lựa chọn một cái đối tượng là cái con động vật mà mình mến. Yeah. Be careful about the gender. So regardless how old the human is, even if they're newborn, if they're a female, then she is only for ladies. If the newborn baby is a male, then only men can meditate for the men. Be very strict about selecting that. Regarding the teacher, I don't understand the question. What does it mean? Under 18 years old is selected without a teacher. I don't understand that. Và Ngài cũng nhắc thêm chúng ta là hãy hết sức cẩn thận với cái giới tính ở trong cái đề mục này nhé. Đề mục sau chúng ta sẽ có những cái người khác giới hoặc là không phân biệt, nhưng ở đề mục đầu tiên này chúng ta sẽ cần phải hết sức cẩn trọng. Kể cả những cái đứa trẻ mới sinh ra, nếu là boy, là nam thì chúng ta là nam chúng ta có thể chọn, nhưng nếu là nữ chúng ta cũng không chọn, kể cả đấy là con mình. Cho nên là hoặc là người lớn tuổi chúng ta cũng không chọn trong nhóm 1 này. Cái giới tính là chúng ta không chọn khác giới cho cái nhóm đầu tiên. Ở đây có một câu hỏi của Vân Happy là dưới 18 tuổi selected without a teacher. Thiền sư không rõ cái câu hỏi này bạn muốn hỏi gì ạ?
Vân Happy có ở đó không ạ? Hình như bạn out rồi. She's not here. She's maybe out. Yeah, out already, Bante. Okay, so it doesn't matter about age. Age doesn't change anything of the roles. Ở đây chúng ta không tính về tuổi mà tính về giới, tức là nam thì chọn nam, nữ thì chọn nữ. I see here question, my daughters who live with me in the same house, is it okay? Yes, your daughters, if you are a woman, if you are their mother, or if you are their anyone, yes, you can choose them. Again, only for women they will choose daughters. Only men will choose only sons. Ở đây có một câu hỏi của một thiền sinh, đó chính là con gái của tôi sống cùng với tôi ở trong cùng một ngôi nhà, như vậy có được không Bante? Thì thiền sư nói rằng là được, nhưng mà nếu mà quý vị là nữ thì hãy chọn con gái trong trường hợp này, còn nếu là bố thì hãy chọn con trai, chứ không chọn khác giới. Any more question about choosing the five people? Quý vị có câu hỏi nào liên quan đến việc chọn đối tượng trong nhóm 1 này không? There's a Vietnamese question I see from Vũ Thái Bình. Vũ Thái Bình ở đây có câu hỏi là các đối tượng khác giới không ạ? The different Bhante, the different gender, can we group into one subject? No, because you can choose only people from your gender. So it would make no sense to choose all women as one subject and then take some women from the group. No, you need to have them perfectly distinguished. They need to be different. One person different from another person. One set different from the others. Vũ Thái Bình và các thiền sinh chú ý là chúng ta không có gộp như vậy ạ. Ở cái nhóm đối tượng này chúng ta sẽ phân chia ra các đối tượng riêng biệt cùng giới với chúng ta và một số những cái yêu cầu giống như thiền sư nói ở đằng trước, chúng ta không gộp như vậy ạ. Sau này các đối tượng rải tâm từ khác thì chúng ta sẽ gộp sau ạ. I see here question, can I choose myself? I actually have already explained that. Everyone will be there in addition to the five. There is no way how you do not choose yourself. Everyone is already chosen into the group because all of you will have 6 people, but you need to choose 5 people because you are already chosen. Có một câu hỏi là tôi có thể chọn bản thân mình không, của Trang Thu Trang. Thì thiền sư nói rằng là thiền sư đã nói về cái điều này, đó chính là ngoài 5 đối tượng ra thì luôn luôn có bản thân mình ở trong đó, tức là tổng cộng chúng ta sẽ có 6 đối tượng. Bởi vì cái đối tượng đầu tiên chúng ta cần rải tâm từ đó chính là chính bản thân mình, và đấy là cái đối tượng chúng ta yêu thương nhất. Okay, another question. I hated a person before very much, but now I love her. Can I choose her? Yes, you choose people who you love now, and you do not choose people who you do not love now. Có một câu hỏi của Duyên Nguyễn, đó chính là thưa thiền sư, tôi ghét một người. Trước đây thì tôi rất là ghét một người, nhưng mà bây giờ thì tôi rất là mến cô ta. Vậy thì tôi có thể chọn cô ta hay không? Thì thiền sư nói rằng là được, bởi vì chúng ta sẽ chọn đối tượng mà ở hiện tại chúng ta đang có sự yêu mến với họ, và chúng ta sẽ yes Bante. Như vậy là có thể chọn. Okay, any more question about the 5 people? Quý vị có câu hỏi nào thêm về cái cách chọn 5 đối tượng cho nhóm đầu tiên này không ạ? Có một câu hỏi là can I choose the one who already passed away? I've already answered that. If the person is not alive, if you know that the person has already passed away, if they're dead, or if you suspect that they may be dead, then you never choose that person. Câu hỏi này thì thiền sư đã giải thích trước đây là chúng ta sẽ không chọn đối tượng đã chết trong cái nhóm đối tượng này, và thậm chí là những đối tượng mà chúng ta có nghi ngờ hoặc là không chắc chắn là họ còn sống hay không, chúng ta cũng sẽ không chọn trong nhóm này. I hope to explain you the reasons for everything what I've told you tomorrow. I can explain it everything in detail, don't worry, but
somewhere we need to start, and there is complicated instruction which I need to explain to you today. Tôi hy vọng là tôi có cơ hội để giải thích cho quý vị tất cả những gì mà tôi nói và những cái yêu cầu ở đây, tại sao lại như thế vào ngày mai. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta cần phải bắt đầu để chia sẻ những cái kỹ thuật mới. So hopefully everyone here has already chosen your 5 people. You have whole night, whole your sleeping time to choose your 5 people if you were not successful until now. Dạ, hy vọng rằng là những quý vị ở đây sẽ chọn được cho mình 5 đối tượng mà mình yêu thương, yêu mến nhất và đúng theo cái tiêu chuẩn mà tôi đã đưa ra. Và chúng ta có đủ thời gian, chúng ta có cả đêm, từ giờ đến cả ngày mai để chúng ta chọn được 5 đối tượng. Do not worry if you get 6 or 8. Keep the most beloved maybe out of the group, because later you can radiate them even more love than you will do now, because now you're still training. Chúng ta đừng có sợ rằng là chúng ta sẽ bỏ sót ai đó, bởi vì là khi chúng ta có được cái sự thực tập tốt thì sau đó cái tình thương cũng như tâm từ chúng ta sẽ rất là lớn mạnh và nó sẽ lan tỏa đến nhiều đối tượng, và cái sự tâm từ của chúng ta sẽ rất là mạnh mẽ. This practice involves that you remove the people that you chose. So the more you love someone, the faster you will remove the person. Repeat again, please. Yes, this practice that I will teach you is based on removing people as you work with them. So if you love the person very much, very probably you will remove the person the soonest, very, very soon. Đây là cái cách để tôi có thể giúp quý vị có thể là lược bỏ những cái đối tượng dần dần ra khỏi danh sách. So you develop your loving kindness for these 5 people. And when your loving kindness is very high, very powerful, very strong for any of the 5, then you actually remove the person, because you're done with that person. You need to work hard with the remaining 4. Và loại bỏ ở đây có nghĩa là gì ạ? Không phải là loại bỏ khỏi tâm trí, mà ý thiền sư ở đây tức là khi chúng ta chọn được 5 đối tượng này và chúng ta phát triển cái từ tâm đến họ, thì khi mà cái từ tâm của chúng ta đối với đối tượng đó rất là mạnh mẽ, thì khi đó chúng ta đã xong nhiệm vụ và chúng ta có thể bỏ họ ra khỏi cái danh sách này. Lúc đó là cái tâm từ của quý vị với họ là rất là mạnh mẽ rồi, một cách tự động rồi. Chúng ta không cần phải rải tâm từ đến họ ở những cái phần tiếp theo nữa. When you have developed the same loving kindness, the same happiness and joy that you had with the one person, when you develop it at one of those 4, then again you remove that person. And then you have the 3, so you work only with the 3. And gradually you will remove one by one. You never know who will come first, so it doesn't matter. Sometimes the one who you think you love the least actually goes the first. Và cái việc này thì sẽ dần dần chúng ta làm việc với 5 người này, thì ai đó một cách chúng ta không thể biết được, là cái tâm từ của chúng ta sẽ rải đến họ một cách rất là mạnh mẽ trước tiên, và khi đó chúng ta sẽ còn 4 người khác, chúng ta sẽ tiếp tục rải tâm từ đến 4 người đó, xong rồi chỉ còn 3 người, chúng ta lại tiếp tục rải tâm từ đến 3 người đó, và cuối cùng là chúng ta xong với cái nhóm 5 người đó, khi mà tâm từ của chúng ta rất là mạnh mẽ đối với những cái đối tượng đó. Và đối tượng nào đến trước được gọi là hoàn thành trước thì chúng ta cũng không thể biết được. Đôi khi có những đối tượng chúng ta tưởng rằng là chúng ta rất yêu thương họ, nhưng mà đôi khi lại là đối tượng khác, cái tâm từ chúng ta rải đến họ trước tiên. Yeah. After you have removed all of the 5, then so far you do not remove anyone. You are allowed to remove a person only when I permit it. Until then you will always work with the 5. Chúng ta sẽ luôn luôn làm việc với 5 người này, và chúng ta chưa có bỏ ai trong nhóm 5 người này cả, mà chúng ta chỉ
tôi sẽ kiểm tra và khi nào mà tôi thấy bạn đã có đủ cái sự phát triển tâm từ thì tôi sẽ giống như là cho phép bạn có thể lược bỏ cái đối tượng đó, gọi là hoàn thành với đối tượng đó, ra khỏi danh sách. So after I help you to remove all of the 5 people, just for you to know what's coming, you will choose 5 people who you neither love nor hate. After you remove those 5 people, then you will choose another 5 who you hated. At that time, you will not hate anyone, but you will remember in the past who was the troublemaker. So you will choose 5 troublemakers and you will work with them. So like this, you will choose 15 objects for your loving kindness. Khi mà chúng ta hoàn thành với 5 đối tượng đầu tiên mà chúng ta yêu mến và không có vấn đề gì cả này, chúng ta sẽ tiếp tục với những đối tượng mà chúng ta thích và cũng không quá ghét. Rồi đến năm đối tượng tiếp theo, đó chính là những đối tượng mà hiện tại chúng ta không ghét, nhưng mà chúng ta có thể nhớ đến cái việc quá khứ, ngày xưa họ đã phiền phức như thế nào, họ đã gây phiền nhiễu như thế nào và họ gây khó chịu như thế nào. Thì chúng ta sẽ làm việc với 15 đối tượng như vậy. Okay, so for now, you need to choose only 5 people of the same sex as you are, who are alive, and you need to love them. They need to bring you happiness if they come after a long time when you didn't meet them. Như vậy là chúng ta cần phải, tôi quay lại là chúng ta cần phải chọn 5 đối tượng đầu tiên. Thứ nhất là gì ạ? Cần phải cùng giới tính. Thứ hai là còn sống. Và thứ ba là những người chúng ta yêu mến và không có vấn đề gì. Cố gắng là không có vấn đề gì về họ. So here's a question. How can we know that we have developed metta to someone successfully? Actually, there are 2 levels. One is the starting level and one is the advanced level. In the starting level, you develop to the person metta if you do not hate them and if they do not cause you trouble when you concentrate on them. Ở đây có một câu hỏi, đấy chính là làm sao chúng ta biết được rằng là chúng ta có sự phát triển trong tâm từ. Thì thiền sư nói rằng là có 2 cấp độ, 2 cái level, một là cho những người bắt đầu và 2 là advanced, tức là nâng cao. Thì ở những cái cấp độ bắt đầu chúng ta sẽ thực tập rải tâm từ đến những đối tượng mà chúng ta không có ghét họ, những đối tượng mà không có gây phiền nhiễu với chúng ta. Thì đấy là cái cấp độ đầu tiên. Chúng ta sẽ có cái tâm từ với những người đối tượng như vậy. On so the beginner level is when you are able to wish them to be happy and you see no difficulty, no trouble with that. On the advanced level, when you wish them to be happy, it brings you immensely powerful, strong joy that is usually accompanied also by some other interesting things. Ở cái cấp độ đầu tiên, đó chính là khi chúng ta rải tâm từ với những đối tượng mà chúng ta yêu mến và không có những cái sân hận, thì chúng ta thấy tương đối dễ dàng. Ở cấp độ nâng cao thì để tôi hỏi lại thiền sư. Could you please explain about the advanced level again, please? Yes. So in the first case, you just do not have trouble. You just don't have difficulty to wish them or to allow them to be happy. On the second level, not only that you do not have trouble, but also it makes you happy and joyful as you wish them to be happy. Ở cái cấp độ đầu tiên thì như tôi nói, đấy chính là khi chúng ta nguyện cho họ được an vui, được hạnh phúc thì nó không có gặp nhiều các vấn đề lắm. Còn ở cấp độ thứ hai, đấy chính là khi họ khiến cho chúng ta có thể an vui, hạnh phúc. Yes, Bante. We have the same question here again. We not get your idea about advanced yet because can you explain more detail in the advanced level? The advanced only. So you need to understand the advanced according to the beginner. So the beginner doesn't have something and the advanced has it. The beginner doesn't have joy when they wish another person to be happy. The advanced has joy when they wish another person to be happy.
Ở cái cấp độ thứ hai, đó chính là chúng ta cần phải có sự hỷ lạc, có sự hoan hỷ khi mà chúng ta nguyện cho ai đó được bình an, hạnh phúc. Còn ở cái cấp độ đầu tiên ấy, thì chúng ta chỉ nguyện như vậy thôi, mà nó chưa phát sinh cái sự hỷ lạc, cái sự hoan hỷ khi mà chúng ta nguyện cho. Lúc nãy thì tôi dịch nó hơi sai chút xíu. Yeah. So we have the question here again. Under 18 years old is selected without a teacher. What's that? Bạn Vân Happy, xin bạn giải thích thêm về cái câu hỏi của mình ạ. Bạn có thể mở mic lên dùng. Con chào sư, ý của con là con gái của con 2 tuổi đấy, mình có chọn con gái được không? Dạ được ạ. Thiền sư có trả lời rồi ạ. Nếu mà cùng giới với chị là được. Được rồi, cảm ơn. Result? She means that her daughter just 2 years old, don't go to school yet. That's why she said that without teacher. Her daughter, 2 years old. Yes. She doesn't go to school yet. Yes. That's why she write without a teacher. Means that not yet go to school. You mean her daughter would not choose a teacher? No, she means that can she choose her daughter? Yes, that's it. Her daughter just 2 years old. Yeah. Okay, no problem. Yes. So then, are there any more? I see there are some more questions. Can you please answer them in Vietnamese? Kính thưa Bàn Tê, con đã từng thực hành như thế này với Ngài cách đây 3 năm. Thì bây giờ con có cần chú ý điều gì không ạ? Con cảm ơn Ngài. Dear Bhante, Miss Trâm Đào already practiced with you 3 years ago. And now, any noticed, any special advice for her, Bhante? Yes, this will need a private discussion. Về vấn đề này thì cần phải có sự thảo luận riêng biệt, riêng tư ạ. Yeah. Yes. Okay. Next question. I think we have missed a Vietnamese question there from Galaxy Note 8. Galaxy, yes. Galaxy Note 8. Quý vị lần sau vào đổi tên dùm nhé. Thưa sư, đối tượng có khoảng cách địa lý khá xa như hiện tại đang ở Canada có được không ạ? Dear Bhante, the subject, the one who I choose quite far away from Canada. I live in Vietnam and I choose the one who live in Canada. Is it possible? Yes, even if they are on Mars, no problem. But you need to be sure that they are alive and that they are of your gender, of your sex. Nếu mà quý vị chắc chắn cái người đó còn sống cùng với đối tượng, cùng với giới của mình, thì kể cả họ ở trên sao Hỏa cũng được ạ. Yeah, không có vấn đề gì. Okay. Next question. Yes. Next question about from Minh Hỷ, I think. Minh Hỷ. Thưa Bàn Tê, cho con hỏi là nam thì có thể rải tâm từ đến mẹ của mình trong nhóm 5 người thương nhất không ạ? Cảm ơn. Dear Bàn Tê, can I choose my mom? I am man. Can I choose my mom in this group? Absolutely not. Không. Trả lời câu trả lời của thiền sư là không. Trong nhóm đối tượng đầu tiên này chúng ta không chọn người khác giới. Okay. Không có nghĩa là chúng ta bỏ cái người mẹ của mình ra nhé. Bởi vì nhóm sau chúng ta sẽ có những người này. Quý vị yên tâm, đừng sợ là bỏ lại ai hết. The next question from Ngọc Diệp. Cho con hỏi là con chưa hiểu cách rải tâm từ như thế nào ạ? Tại con không tham gia miệng mật. Dear Bhante, one question about how can I share my merits? That's a question that's off topic. We need to address it another time, please. Yeah. Actually, she asked about the meditate techniques. So tomorrow, câu trả lời của thiền sư là ngày mai, cái chủ đề này ngày mai Ngài sẽ hướng dẫn về cái kỹ thuật thiền rải tâm từ.
ngày mai Ngài sẽ hướng dẫn. Okay, Vào so lúc please 1 write it down giờ quý somewhere. vị. Hi, you Yes. need to write it down somewhere. So when I ask general questions, please, you start with this one, okay? Yes. Let's Đông continue Hà. to the Đông Hà. Đông Hà. Kính thưa Pante, con có thể chọn một người bạn cùng giới biết nhau từ thời sinh viên, nhưng hơn nhiều năm nay giữa con và người ấy mất liên lạc. Nhưng thỉnh thoảng tâm trí con có nghĩ về người ấy, và những lúc như vậy con mong được gặp lại người ấy và có chút lo lắng không biết người ấy thế nào. Vậy con có thể cho Đông Hà cho hỏi là vị này còn sống không ạ? Dạ, Đông Hà có thể mở mic lên dùng ạ. Quý vị mở mic lên dùng. Dạ, Đông Hà. Chị ơi, chị mở mic đi ạ. Không nghe tiếng chị được. Dạ, con kính thưa Bàn Tê ạ. Thưa là con không rõ là người này còn sống hay không, tại vì đã mất liên lạc cũng khoảng thời gian khá lâu, nhưng không hiểu sao thỉnh thoảng trong tâm con có khởi lên nhớ về người này, và mỗi lần khởi lên như vậy thì con thấy con có cảm giác là con rất mong muốn gặp lại người này, và có có một cái sự lo lắng ở trong tâm là không biết người này có ổn hay không. Dạ, thì con không biết, không hiểu nhân viên sao con hay nghĩ về người này. Thì cái này thì mình em xin nhắc lời xíu là thời gian của chúng ta cũng tương đối muộn. Theo cái trả lời của thiền sư thì là không ạ, bởi vì là cái đối tượng mình không rõ là họ còn sống hay đã chết, thì mình sẽ tạm thời không đưa vào nhóm 5 người này. Tạm thời, tất nhiên như thiền sư có giải thích là chúng ta không có bỏ sót họ, những đối tượng đấy mình sẽ để vào cái nhóm sau, cho nên là quý vị đừng lo lắng là mình sẽ bị bỏ sót ai cả. Những cái câu hỏi này chúng ta sẽ tạm thời gác lại để tập trung vào cái đề mục này trước. Yeah, she have a friend but she doesn't sure that she's alive or not, and she want to ask, can I put her in this group? It is better to choose someone else instead if you have. Then later, after you master this practice, you can see if this person who you are not sure about, whether you can send them loving kindness. Chúng ta nên chọn cái đối tượng nào đó mà chúng ta chắc chắn họ đang còn sống, và với cái tiêu chuẩn mà thiền sư đã chia sẻ. Bởi vì trong cái sự thực hành này chúng ta cố gắng để phát triển được cái tâm từ của mình, và khi chúng ta trở thành chuyên gia master trong cái chuyện này rồi thì lúc đó chúng ta sẽ có thể rải tâm từ đến rất nhiều những đối tượng khác nhau. Cho nên quý vị cứ yên tâm ạ. Yes, thank you. Okay, so now let's proceed to the technique. So far, I didn't explain you the technique at all. Yes, Bante, can you repeat? Yes, until now, I didn't explain to you how to meditate this practice at all yet. Ngài cũng nói rằng là đến bây giờ thì Ngài chưa có hướng dẫn chúng ta bất kỳ một cái kỹ thuật rải tâm từ nào. Đấy cũng là cái câu trả lời luôn cho bạn Quế Hương ạ. Hiện nay là Ngài chưa hướng dẫn technique, ngày mai Ngài sẽ dạy cái phương pháp rải tâm từ ạ. So hopefully you can understand how complicated this practice is. So you need to pay attention, and if you want to write notes, you can. Và chúng ta cũng cần phải biết được rằng là cái phương pháp này tương đối phức tạp, cho nên là chúng ta sẽ cần phải theo đúng cái hướng dẫn của thiền sư, và thậm chí là nếu cần thiền sư cũng khuyến khích chúng ta có thể ghi nốt lại, ghi chú lại ở cái mục này. Okay, so you have now 6 people who you will meditate, with who you will meditate loving kindness. It is you and the 5 people who you chose. Bây giờ thiền sư nhắc lại một cách ngắn gọn, đấy chính là chúng ta sẽ có 6 đối tượng để chúng ta bắt đầu thực hành thiền rải tâm từ cho những cái bước đầu tiên này, và 5 đối tượng này sẽ là 5 đối tượng mà chúng ta sẽ làm việc trong những ngày tới để hướng tới rải tâm từ, trong đó có bản thân mình
và 5 đối tượng mà như thiền sư đã trình bày với tiêu chuẩn đấy. You may like to write down the 5 people who you chose so that you don't forget them until tomorrow. Chúng ta hãy ghi lại 5 đối tượng đó để chắc rằng là ngày mai chúng ta thực hành chúng ta không bị quên họ. Remember their order. It will not change. If you have one, for example, mother is first, sister is second. For example, Jenny, friend number 1, Amy, friend number 2, and your daughter. Then this order will be like this. It will not change, please. Và chú ý là chúng ta sẽ không có thay đổi thứ tự. Ví dụ như là thứ tự chúng ta ghi mẹ chúng ta đầu tiên, chị gái, rồi Jenny, Ami, rồi con gái của chúng ta. Thì cái thứ tự này sẽ giữ nguyên như vậy. Chúng ta cũng đừng có lo lắng là cái thứ tự này nó có đúng hay không, mà chúng ta cứ ghi thứ tự như vậy thì chúng ta giữ nguyên thứ tự như vậy. Or if you are a man and you chose, for example, your brother, your elder brother, younger brother, your father, Michael, your friend from work, and John, your classmate from long ago when you went to school, then you need to remember the order and you never change it. Và đối với nếu chúng ta là nam thì chúng ta ví dụ như là thứ tự chúng ta ghi là anh trai của tôi, em trai của tôi, bố của tôi và 2 người bạn còn lại. Một là đồng nghiệp, 2 là một người bạn là học. Thì chúng ta hãy giữ cái thứ tự đó. You need to practice this practice by 30 minutes or 60 minutes sessions. It will be the same in sitting and walking. There is absolutely no difference. You will be meditating the same thing in walking and sitting meditation. Chúng ta sẽ thực hành cái thiền rải tâm từ này trong thời thiền từ 30 đến 60 phút, và trong 2 tư thế ngồi thiền và đi thiền giống y như nhau là chúng ta sẽ thực hành rải tâm từ đến với 5 đối tượng, 6 đối tượng này. You will divide your sitting and your walking sessions into 6 parts. Each part needs to have the same time period. If you meditate 30 minutes, each part will have 5 minutes. If you meditate 60 minutes, each part will have 10 minutes. Chúng ta sẽ cần chia các thời thiền của chúng ta ra làm 6 phần khác nhau. Ví dụ như thời thiền của chúng ta 30 phút thì chúng ta sẽ chia mỗi phần là 5 phút. Nếu thời thiền chúng ta là 1 tiếng thì chúng ta sẽ chia ra là 10 phút mỗi phần. You are always the first. Always you start with you and then come the 5 people that you chose. Bản thân bạn chính là đối tượng đầu tiên. Trước tiên chúng ta rải tâm từ, sau đó là lần lượt 5 đối tượng mà bạn đã ghi. So for example, if you are a man first and you meditate 60 minutes, from the start until 10 minutes, you will take time for yourself. You will radiate loving kindness for yourself. From the 11th to the 20th minute, you will radiate loving kindness for your brother. From the 21st to the 30th minute, you will meditate loving kindness for your father. From the 31st to the the 41st to the 50th minute, you will meditate loving kindness for your friend Michael. From the 51st to the 60th minute, you will meditate loving kindness for your former classmate John. Ví dụ như thời thiền chúng ta là 1 tiếng thì trong vòng 10 phút đầu chúng ta sẽ rải tâm từ đến bản thân mình, và cứ 10 phút tiếp theo thì chúng ta sẽ rải tâm từ đến 5 đối tượng tiếp theo. Yes, Bante. It will be always the same as you sit, as you walk. You can decide to meditate 30 minutes sitting, 60 minutes walking, 60 minutes sitting, 30 minutes sitting, 30 minutes walking. It doesn't matter. But you need to always sit or walk either 30 or 60 minutes. Và với đi thiền, đi kinh hành hoặc là ngồi thiền thì đều áp dụng như vậy. Nếu mà chúng ta ngồi 1 tiếng, chúng ta sẽ đi 1 tiếng. Nếu chúng ta ngồi 30 phút, chúng ta sẽ đi 30 phút. Và chúng ta đều chia làm 6 section như vậy, làm 6 phần như vậy.
Phần đầu tiên chúng ta rải tâm từ đến bản thân mình. Phần thứ hai rải tâm từ phút thứ 11 đến phút thứ 20. Chúng ta rải tâm từ đến đối tượng đầu tiên chúng ta ghi ở trong danh sách. Rồi cứ 10 phút tiếp theo, 10 phút tiếp theo, 10 phút tiếp theo, chúng ta sẽ rải từng lần lượt hết cái danh sách mà chúng ta đã ghi. The first, so we will call them segments, okay? So you have 6 segments. So the first segment, what you do during your first segment, you do meditation on muscles at least one time, and then you observe the peace that you gained from the meditation on muscles. Vậy thì trong một tức là trong một cái phần thiền đó thì chúng ta sẽ làm cái gì ạ? Ví dụ như là trong 10 phút đầu tiên rải tâm từ đến bản thân mình, thì đầu tiên chúng ta sẽ hành thiền quan sát những bó cơ ít nhất một vòng, ít nhất một lượt. Sau đó chúng ta sẽ hành thiền quan sát sự bình tâm, quan sát tâm đấy, quan sát cái sự bình tâm đó cũng ít nhất một lần. Then, so this is how to say that. The segment. This is the ordinary case, okay? In the ordinary case, you take 10 minutes for yourself, and within the 10 minutes, you will develop peace for yourself. Trong cái thời thiền này, 10 phút đầu tiên này thì chúng ta sẽ phát triển cái từ tâm cho chính bản thân mình. In the non-ordinary case, you may need more time than 10 minutes to create peace for yourself. Thông thường thì trong vòng 10 phút đó thì chúng ta sẽ có thể phát triển được cái từ tâm cho bản thân mình. Nhưng mà một số các trường hợp khác ngoại lệ thì có thể là cần hơn 10 phút. For example, you will need 30 minutes or 50 minutes to create peace, to achieve peace through meditation on muscles. Tôi nhắc lại là cái trường hợp bình thường thì thông thường chúng ta trong vòng 10 phút chúng ta có thể phát triển được cái sự bình tâm, có thể quan sát nhóm cơ và phát triển được sự bình tâm. Nhưng mà đôi khi có những cái trường hợp đó chính là chúng ta cần thời gian lâu hơn, ví dụ như là 13 phút chúng ta mới có được sự peace, cái sự bình tâm này. I see here a question, what if I love and hate myself at the same time? Ở đây có một câu hỏi là trong trường hợp mà tôi vừa yêu và ghét bản thân mình thì sao? It doesn't matter. If you can achieve peace, then that's what we want. Với cái trường hợp này thì nó không có vấn đề. Nếu mà chúng ta có được sự quan sát một cách bình tâm thì nó sẽ không thành vấn đề. So now what comes with the 5 people, for each you will give 10 minutes if you meditate 60 minutes. For each you will give 5 minutes if you meditate 30 minutes. I will explain to you how will you relate to them as your meditation object. Và bây giờ là đến 5 cái đối tượng tiếp theo. Ví dụ như là thời thiền chúng ta là 1 tiếng, 10 phút đầu tiên chúng ta dành cho việc phát triển tâm từ đến bản thân mình. 10 phút tiếp theo thì bắt đầu là đến cái đối tượng đầu tiên chúng ta ghi trong danh sách đấy. Đó, và bắt đầu là chúng ta sẽ tiếp tục với những cái đối tượng khác. Và tôi sẽ giải thích chi tiết hơn là cái sự liên quan ở trong này. So you should not imagine their face or body. You should not think of their character or of their good character. And you also should not think of the experience that you have with them, like when you went on a beach or when you made a birthday cake together. No. None of these things. Chúng ta cần ghi chú này. Thứ nhất là chúng ta sẽ không tưởng tượng ra gương mặt của họ. Thứ hai đó chính là chúng ta không nghĩ về những cái cá tính cách của họ. Và thứ ba chúng ta cũng không nhớ về những kỷ niệm thời thơ ấu hoặc là trong quá khứ với họ. Không làm cái chuyện đó. This is very important. Điều này rất quan trọng. Because if you meditate on their appearance or character or experience, the mind may try to find fault with that person. We don't want that. Find faults? Fault. Yes.
Like the nếu person, when we made the cake, the person didn't bring flour. So, oh, that's such a stupid person, you know, and then you get angry with the person. So no, we don't want to think about their face or their, you know, you think about their face. Oh, this person is even more beautiful than me, you see, and she gets more men than me. And then you get angry about that. So we don't want to think about their face, their character, or experience we have with them. Vâng, ở đây tại sao lại chúng ta không có tưởng tượng ra cái gương mặt của họ, rồi cái tập trung vào cái tính cách của họ hay là những cái kỷ niệm trong quá khứ với họ? Bởi vì là khi chúng ta làm cái chuyện đó thì một cách tự nhiên trong tâm chúng ta sẽ hiện ra hoặc là cố gắng tìm những cái lỗi lầm của họ. Cho nên là chúng ta sẽ không làm cái việc đó. Instead, you think of them as this ever-changing matter, these four elements, and the arising and passing moments of mind. And can you repeat this one? You think of them as the ever-changing four elements of the body. You know what's or four elements? Yes. Pathavi, Apo, Tejo, Vayo. Yes. Và thậm chí là chúng ta quan sát cái tứ đại của họ là đất, nước, gió, lửa. Yes. And you think of them and the mind that arises and passes, you know, the moments of mind. So that's how you take them, as these four elements and the arising, passing moments of mind. Chúng ta hãy quán về tứ đại của họ, một cái cơ thể gồm có tứ đại là địa đại, đất, nước, gió, lửa đấy ạ. Và những cái đặc tính của tứ đại này là gì ạ? Là luôn luôn thay đổi, vô thường, không có thường hằng. In this way, all of us, all of the humans are exactly the same, because I have four elements just like all of you. My mind is made of these moments just like all of you, all of yours. Bởi vì sao? Bởi vì khi đó chúng ta sẽ có những cái sự đồng cảm, giống như đồng cảm. Bởi vì là mỗi chúng sinh như chúng ta hoặc là họ thì đều có những cái đặc tính giống nhau từ tứ đại, từ đất, nước, gió, lửa, và đều có đặc tính giống nhau là xuất hiện và biến mất, xuất hiện và biến mất, sinh ra và diệt đi, luôn luôn vô thường. Chúng ta đều giống nhau. So the only way how you distinguish this person from the other persons is by their name or by the way how you call them, father, daughter, or my dog if you chose a dog, or John, Michael, and so on. Và để phân biệt cái sự khác nhau giữa người này người kia thì chúng ta thường sẽ phải gọi tên, đặt tên cho người đó, hoặc là cách gọi, xưng hô với người đó, là bố tôi, là anh tôi, là con chó của tôi, là chị tôi, hay là cái đối tượng nào đó mà chúng ta hay xưng hô. Think about this like when you go to a market and they have this big pile of apples. Every apple seems to be exactly the same. Nếu mà chúng ta thử tưởng tượng là chúng ta đi siêu thị, chúng ta đến một cái chỗ mà bày bán táo, rất nhiều các quả táo bày bán ở đấy, và hầu hết các quả táo nhìn cũng na ná giống nhau. You pick one of them. Chúng ta lấy một quả. When you have picked one of them, it is immediately different from all others by the fact that you have picked this one and not the others. Và khi mà cái thời điểm mà chúng ta đã chọn một cái quả táo nào đó thì tự nhiên trong tâm trí nó sẽ có cái sự phân biệt cái quả táo tôi chọn này khác với những quả táo khác. So as you radiate loving kindness to this person, for example, you start with your brother, you only permit this process of body and the process of mind to be influenced by your loving kindness, by the peace that you permit them. Và khi chúng ta quán một cái đối tượng, tức là hướng tâm, rải tâm từ đến một đối tượng, ví dụ như là anh trai mình, thì chúng ta hãy để cho cái sự bình tâm cũng như là những năng lượng tâm từ nó trải cho cái tứ đại này của chúng ta,
trên thân và tâm của chúng ta. Hãy để cho nó một luồng tâm từ nó trải trên tâm của chúng ta, trên thân của chúng ta. You permit them in the same way as if you, for example, decided to permit me, Ashin Sarana, to take a shower tonight. Take shower tonight? Yes. Can you repeat? I didn't get your idea. The way how you permit your brother to be happy is the same way how you would permit me now, you who are here at the retreat, how you permit me, Ashin Sarana, to take a shower. Bây giờ ví dụ như là cái cách chúng ta mà mong muốn nguyện cho anh trai của mình được an vui, hạnh phúc, được bình an, thì nó cũng giống như là cái cách tôi nguyện cho quý vị được hạnh phúc, được an vui. Và nó cũng giống như việc là ở đây ý của thiền sư tức là mình không có bị phân biệt, mà chúng ta hãy hướng đến cái tứ đại và thân và tâm mà không có sự phân biệt. Yes, Bante. So now I will ask those who have video on. Do you permit me to take shower? If yes, you can nod your head. If no, you can do like this. Permit. Yes, allow. Permit. Do you permit me to take shower tonight? Quý vị có cho phép, tôi muốn hỏi những vị mà mở video ở đây là quý vị có cho phép tôi được đi tắm vào tối nay không ạ? Nếu mà có, quý vị hãy gật đầu. Yes. Chúng ta hãy gật đầu để thiền sư nhìn thấy. Okay, thank you. Now, what if I do not take shower today? Will you be angry with me? If yes, nod your head like this. If no, show like this. Angry with you if you not take shower? If I do not take shower, will you be angry with me? Yes. Will you hate me for that? Nếu mà tôi không có đi tắm tối nay thì quý vị có tức giận với tôi không? Quý vị. No. And will you hate you that your permission didn't work? Nếu mà quý vị căm ghét bản thân mình thì cái việc cho phép đó nó không có hiệu quả. You know, you wished me to take shower and I didn't take the shower. Will you be angry that it was not successful, that your permission was not successful? Nếu mà chúng ta nguyện, chúng ta mong muốn thiền sư đi tắm nhưng mà thiền sư không đi tắm thì cái việc mà đó nó có thành tựu hay không ạ? So in the same way, if you permit the other people to be happy, if they are happy, it's okay. If they are not happy, it's okay as well. Chúng ta hiểu ý Ngài chưa ạ? Cũng giống như vậy, chúng ta mong muốn cho ai đó hạnh phúc, nếu họ hạnh phúc thì rất là tốt, nhưng nếu họ không hạnh phúc thì cũng không sao cả. Chúng ta không có tức giận với việc là chúng ta cho phép hoặc là chúng ta mong muốn thiền sư đi tắm. Thì thiền sư đi tắm hay không đi tắm, chúng ta vẫn mong muốn thiền sư đi tắm, chúng ta không có tức giận việc đó. Tức là Ngài lấy Now suppose that you do not permit me to take shower tonight. Is that a good thing? Bây giờ giả sử như cái trường hợp là chúng ta không cho phép, không mong muốn thiền sư đi tắm tối nay, thì cái chuyện đó that's not a good thing, right? Nó không tốt đúng không ạ? So in the same way, it is not a good thing if you do not permit anyone to be happy. Và cũng như vậy, chúng ta nếu mà không có mong muốn, không có mong cầu cho ai đó hạnh phúc thì điều đó cũng không tốt. This practice of loving kindness will gradually teach you to permit every living being, including yourself, to be happy. Và bằng cách thực tập này thì chúng ta dần dần chúng ta sẽ phát triển được cái tâm từ mong cầu mọi chúng sinh được an vui và hạnh phúc, không có giới hạn, không có phân biệt. Even if they are the most evil and the most foolish person, still you will fully permit them to be the most happy in the world. Và thậm chí với những người rất là tồi tệ, rất là xấu xa, rất là ngu ngốc thì chúng ta vẫn mong muốn cho họ được hạnh phúc, được an vui. So when you meditate this practice, always remember that it doesn't matter whether the other person is happy or not. It matters whether you permit it to them. Quan trọng là về phía chúng ta.
Còn họ có thực sự được an vui hạnh phúc hay không thì chúng ta chưa biết. Nhưng trong tâm chúng ta có cái tác ý, có cái nguyện để họ được an vui hạnh phúc. Đó mới là điều quan trọng. You will need to have a clock for this practice. You will need to have some clock close to you which you can easily see during meditation, but which doesn't disturb your, your point of view. Quý vị mong muốn có một cái gì đó, the clock into this class. Excuse me? Yeah, can you repeat this one? Yes, you will need to use a clock for this meditation. Chúng ta cần phải có một cái đồng hồ. Better is if you have some clock which is not a phone. There are these little clocks for meditation. If you don't have it, maybe open clock on your device or something, but you need to use clock during this meditation practice. Ở trong cái thời thiền này thì chúng ta cần phải có đồng hồ để theo dõi. Một cái thiết bị. Because you will need to look at the clock again and again to check whether the 10 minutes for each segment is gone or not. Chúng ta sẽ phải cần biết rằng là chúng ta đã hoàn thành 10 phút cho cái session đầu tiên và tiếp theo chưa. Do not practice this without clock, please. You need to have clock for this. Đừng có thực hành mà không có cái đồng hồ với cái phương pháp này. Cố gắng. You can look at the clock as many times as you want. Chúng ta có thể nhìn vào đồng hồ nếu chúng ta cần. All right. So as you have the clock, you check whether the 10 minutes for yourself are gone or not. If you see there 8 minutes, then you need to continue the remaining 2 minutes. If you see there 10 minutes is gone, then you switch to the first of the 5 people. If you see there 12, well, then you give the next person 8 minutes. Bây giờ thì chúng ta nếu mà khi có đồng hồ rồi, chúng ta sẽ theo dõi xem là 10 phút của chúng ta đã xong chưa. Nếu mà trong trường hợp chúng ta bị quá giờ, ví dụ như là 12 phút, thì khi đó chúng ta hãy chuyển sang đối tượng đầu tiên mà chúng ta ghi xuống đó. Và hãy dành cho đối tượng đó 8 phút. Please be exact. Do not, exceed the time. So if you take 10 minutes for yourself, do only 10 minutes for yourself. 10 minutes, and then each person needs to have exactly 10 minutes. Neither 9 nor 11. Ở phần này quý vị cố gắng là chính xác thời gian. Chính xác thời gian, ví dụ như cho bản thân mình 10 phút thì cứ dành 10 phút thôi. Không nên là thêm 11 phút hay là bớt 9 phút, mà cố gắng là 10 phút thì 10 phút. But sometimes this will not be successful. Nhưng mà đôi khi thì cái điều này, cái sự chính xác này nó cũng không có được chính xác đâu. Either when you fall into thoughts about the person or when you fall asleep. Và đôi khi bởi vì là chúng ta nghĩ quá nhiều về người đó, hoặc là chúng ta bị ngủ quên. So suppose that you start meditating on yourself after 10 minutes, you got your peace. Okay, let's start with my brother. And after 5 minutes of meditating loving kindness for your brother, you fall asleep for 30 minutes. Giả sử như là khi chúng ta đang có hành thiền với đối tượng bản thân mình và chúng ta có được cái sự bình tâm, thì sau đó chúng ta chuyển sang đối tượng là anh trai mình. Nhưng mà sau khi hướng tâm rải tâm từ đến anh trai được khoảng 5 phút và chúng ta bị ngủ quên 30 phút. So in that case, 45 minutes is gone and you still have 4 people to radiate loving kindness to. Trong trường hợp này 45 phút đã qua rồi, nhưng mà chúng ta còn những 4 đối tượng nữa chúng ta chưa có rải tâm từ. In that case, count up the 15 minutes fairly for the remaining 4. So each of them will get 4 minutes. You will meditate 1 minute more this time. Và trong trường hợp này thì chúng ta còn khoảng 15 phút còn lại, thì chúng ta cố gắng chia đều cho 4 người. Ở đây có 4 người thì chúng ta chia đều, mỗi người có 4 phút. Như vậy chúng ta sẽ hành thiền thêm 1 phút trong cái thời thiền 1 tiếng. Now suppose, for example, that you meditate 5 minutes for yourself, you get peace, and you start to think and think and think and think, and you finish your thinking, you realize that you're thinking,
and see the clock. Oh no, 50 minutes of meditation is gone. Và có một trường hợp nữa, tôi giả sử như là chúng ta đang có rải tâm từ đến bản thân mình và có được sự bình tâm trong vòng 5 phút, nhưng mà sau đó thì bắt đầu chúng ta bị phóng tâm, chúng ta nghĩ chuyện này chuyện kia, và khi chúng ta nhận ra là chúng ta bị phóng tâm thì nhìn đồng hồ đã quá 15 phút rồi. So 50 minutes of your meditation is gone and you still have to radiate loving kindness to all 5 people. Và trong trường hợp này chúng ta cần phải có sự rải tâm từ đến cả 5 người còn lại trong vòng 45 phút còn lại. In that case, each of them will get 2 minutes. 2 minutes. Trong trường hợp đó chúng ta chỉ còn 15 phút còn lại trong cái thời thiền 30 phút thì mỗi người chúng ta sẽ chỉ có cho họ khoảng 2 phút thôi. 3 phút. Yeah. So now questions. Bây giờ đến phần câu hỏi. Any question? We have there, I think, maybe some. Can you please check the history in the chat box if there is any question we didn't address yet? Nepante, is it really difficult to let go or great at aversion in the mind? That certainly is not a question. See if there is a question. Cái này thì không phải câu hỏi. Có quý vị nào có câu hỏi nào có thể giơ tay ạ? Always remember that you need to have peace in your mind. If you do not have peace, if you did not achieve peace, just continue with the muscles and radiating peace for yourself until you get it. For example, it will take you 50 minutes until you get peace. No problem. Take the 50 minutes to get your peace. You need to have the basis. Then the remaining 10 minutes go for the 5 people, 2 minutes for each. Ở đây thiền sư có dặn một cái rất là quan trọng, bởi vì là cái khởi điểm nó rất là quan trọng, cho nên là cái đối tượng đầu tiên là chính bản thân mình, thì chúng ta cần phải có sự bình tâm trước để sau đó chúng ta rải tâm từ đến các đối tượng khác một cách hiệu quả hơn. Cho nên kể cả cái thời đầu tiên bình thường là 10 phút nhưng mà chúng ta cần những 15 phút để quan sát những bó cơ, rồi quan sát sự bình tâm. Để có được cái sự bình tâm thì chúng ta có thể là thiền lâu hơn để có được sự bình tâm đó, và thời gian còn lại sẽ dành cho những người khác. Như vậy nó sẽ tốt hơn. Cái khởi điểm nó rất là quan trọng. If you do not achieve peace at all during that 1 hour, it doesn't matter. So meditate your muscles and peace all of that hour. And then the next hour again, start with 10 minutes for yourself. If you still do not achieve peace at all, take all that hour for peace. This is very important that you first get peace and then you practice this training. Ở đây có một cái chú ý rất quan trọng là chúng ta nếu chưa thể đạt được cái sự bình tâm thì chúng ta hãy dành cả 1 tiếng thời thiền. Nếu thời thiền đó 1 tiếng, chúng ta dành cả tiếng để chúng ta thực tập quan sát các bó cơ và quan sát sự bình tâm, phát triển sự bình tâm trong cơ thể chúng ta. Và nếu vào thời thiền tiếp theo thì chúng ta sẽ chia như vừa rồi là dành 10 phút cho bản thân mình, 10 phút cho người thân của mình theo danh sách đó. Nhưng nếu mà chưa có sự bình tâm thì chúng ta tiếp tục hành thiền để có cái sự bình tâm đó. Điều này rất là quan trọng trong rải tâm từ. If during all of these 10 days of the intensive retreat you get nothing but you get 30 minutes of peace, then you will be my favorite student. Nếu mà trong suốt khóa thiền 10 ngày này quý vị không nhận được cái gì cả, không nhận được bất kỳ một cái lợi ích gì, nhưng mà ít nhất quý vị có khoảng 30 phút bình tâm, thì đó chính là một trong những cái thành công, là một trong những cái người học trò thiền sinh rất là favorite của tôi đấy. For me, it is achievement as a teacher if I can help someone who has really big difficulty to achieve something small. It is a bigger achievement for me than if I can help someone who has no difficulty to achieve something big. Đối với một vị thiền sư, một vị thầy, thì khi mà hướng dẫn một ai đó từ cái việc rất là khó khăn, có rất nhiều vấn đề và có thể là giải quyết được những vấn đề đó và đạt được một cái gì đó tốt hơn, thì đó là một cái thành công rất là lớn. Còn lớn hơn là những cái trường hợp là họ không có nhiều vấn đề
và họ đạt được một cái vấn đề gì khác, một cái thành So quả do gì khác. not search any achievement, just enjoy the time. Và chúng ta hãy đừng có mong cầu đạt được cái gì cả, mà hãy tận hưởng cái thời gian, thời khắc hiện tại. Okay, so let's give how to say that? Let's give opportunity to Phương Thảo to ask her question. Dạ vâng, xin mời Phương Thảo. Dạ, cho con hỏi là hồi nãy con nghe em nghe anh Hải dịch là khi mà nghĩ đến từng đối tượng á, thì hãy rải tâm từ trên chính bản thân mình, phải không anh Hải? Dạ không phải ạ, tức là cái đối tượng đầu tiên mình rải tâm từ sẽ là bản thân mình trong 10 phút đầu tiên. Dạ. Giả Nhưng sử mà như tiếp là theo- cái thời thiền đó, giả sử như cái thời thiền đó là gì ạ? Là 60 phút thì 10 phút đầu tiên mình rải tâm từ đến bản thân mình. Rồi 10 phút tiếp theo mình sẽ rải tâm từ đến đối tượng là người thân yêu của mình. Là khi mình nghĩ tới từng Đúng người rồi. thân á, khi mình nghĩ tới từng người thân thì mình quán tâm từ trên tứ đại của họ, chứ Dạ. không phải là trên chính xác là họ, nhưng mà là mình rải trên họ, chứ không phải là mình rải cái tình thương của họ Rồi để trên em hỏi. mình. Dạ Em vâng. không biết nó là sao. Để em hỏi thiền sư. Dạ. Dear Bhante, when after I finish for myself, and then next to my for example my mother, so how can I do it for her on her four elements, or she asked about more detail about the techniques. I see. If you do not understand four elements, then please do not try to understand four elements. Just take it as the bones and flesh. So you just allow the bones and flesh and the moments of the mind to be affected by peace. She want to confirm about the techniques, how to spread her loving kindness to others. You explain about spread loving kindness to the four elements. Can you explain again about that techniques? Yes, if you do not understand this technique, then follow this, what I'm telling you. You allow the body, you allow the flesh and bones and the moments of the mind to be affected, to be influenced by peace. Nếu mà quý vị chưa hiểu rõ cái kỹ thuật thì chúng ta sẽ tập trung vào những cái bó cơ, vào những cái hệ thống xương, hoặc là cái tứ đại giống như là thiền sư có nói, tức là đất nước gió lửa đấy ạ. Và chúng ta hãy cho phép cái luồng tâm từ, cái luồng gọi là luồng năng lượng tâm từ này nó trải ra đến cái đối tượng đó. Okay. Yes, you means that we spread our loving kindness to the four subject, the four sub elements of our mother or our father, or the muscle or bones of our father or our mother. Is that right, Bhante? No, if you want to work with four elements and you don't understand, please do not ask me about this question. You just take the flesh and bones of that person's body and the moments of mind as it appears and disappears, and you allow this flesh and bones and the arising passing mind to be influenced by peace. I will not tell you anything about the four elements if you don't understand. We would spend here another 2 days of talking. No. Ở đây thì thiền sư có hướng dẫn chúng ta, bởi vì qua tôi dịch có một số những chỗ chưa chuẩn lắm. Tức là thiền sư hướng dẫn chúng ta cái cách để rải tâm từ, có nghĩa là chúng ta quán, sau khi chúng ta đã quán cho tứ đại của chúng ta, quán cái trên cái đối tượng cơ, hoặc là các bó cơ, các thớ thịt hoặc là xương, và chúng ta phát triển được cái sự bình tâm trong bản thân chúng ta, thì đến cái thời cho những cái người thân của mình thì chúng ta tương tự như vậy, chúng ta cũng quán cái thịt và xương của cái đối tượng đó. Và trong khi chúng ta quán như vậy, chúng ta hiểu về cái đặc tính cũng như là
cái đặc tính chung của địa đại là nặng, nhẹ, hoặc là cái đặc tính vô thường luôn luôn thay đổi, và chúng ta cho phép cái ý nghĩ thiện lành của chúng ta được trải trên cái đối tượng đó, cái đối tượng tứ đại hoặc là thịt xương đó, chứ không phải là đến một cái người nào đó. Ý thiền sư ở đây là chúng ta cố gắng là không có tưởng tượng ra cái ảnh của họ, cái hình ảnh của họ, không có tưởng tượng ra cái tính nết của họ, không có nhớ nghĩ đến những cái kỷ niệm của họ, mà chúng ta chỉ quan sát tứ đại hoặc là quan sát thịt và xương. Sau đó là chúng ta có cái tác ý, có cái ý nghĩ thiện lành từ cái việc bình tâm của chúng ta và trải đến cái đối tượng tứ đại đó. Thì đấy là cái ý của thiền sư ở đây. Và cái kỹ thuật này thì một lát nữa vào 1 giờ chiều thì thiền sư sẽ hướng dẫn chúng ta rất là chi tiết để chúng ta có thể hiểu hơn và bắt đầu thực hành. Cái thực hành thiền tâm từ này dựa trên cái việc là thiền quan sát tứ đại hoặc là quan sát thân và phát triển sự bình tâm, giống như là chúng ta đã thực tập 3 ngày trước. Điều này Why there's an important reason, because if you tell them and they were not happy, then you will be very sad. Why there's make any sense to spend here so long time explaining this topic which is not necessary to understand now. Cái điều này sẽ cần rất nhiều thời gian để có thể giải thích, và nó rất là phức tạp, và thậm chí là chúng ta cần phải thực hành để có thể hiểu được điều này, và cần rất nhiều thời gian. Dear Pante, khi con ngồi thiền 10 phút hoặc hơn không có sự bình an, con có thể rải tâm từ được không ạ? Dear Pante, when I sitting meditation for 10 minutes but I cannot get peace, can I spread my love kindness? No, you first must have peace, then you can radiate loving kindness for this meditation practice. Thiền sư trả lời rằng là không, chúng ta cần phải có sự bình tâm trước khi chúng ta hành thiền rải tâm từ này. Yes. Của Huế Nguyễn là xin Pante cho con hỏi sự bình tâm cần phải đạt đến ở mức độ nào là thích hợp để chuyển sang rải tâm từ ạ? Dear Pante, what is the level of peace that I have? Then can I change to the spreading my loving kindness? If you do not have restlessness, if you do not have worry, if you do not have anger or any other disturbing thoughts, then take that as your peace. Ví dụ như chúng ta không có sự giận dữ, không có những cái suy nghĩ phiền phức, không có sự căng thẳng, thì chúng ta có thể coi đấy là cái sự bình tâm, và chúng ta có thể bắt đầu rải tâm từ. Thưa thiền sư, có cần nói cho người được rải tâm từ trong danh sách biết để họ đón nhận không ạ? Dear Pante, should we tell the people on the list that we are spreading our loving kindness to them? Please never tell them. You can tell them 1 month after this retreat finished. Làm ơn thì chúng ta đừng có nói với họ. Quý vị có thể nói với họ sau khoảng 1 tháng sau cái khóa thiền. Cái điều này why there's an important reason, because if you tell them and they were not happy, then you will be very sad. So don't tell them. Lý do ở đây thì sư giải thích là nếu mà chúng ta nói với họ là chúng ta đang rải tâm từ với họ, nhưng mà họ không có thoải mái với việc đó, không thấy vui thích với chuyện đó, thì chúng ta sẽ buồn. And if you tell them and they were happy, then you will be very proud. Nếu mà chúng ta nói với họ và họ rất là hạnh phúc, thì bản thân chúng ta sẽ bị rất là hãnh diện và tự cao. Yes. Dear Pante, now already 10 p.m. So... I know. Let's give opportunity to Ngodiep, and the last is, I think there's last. Vâng, xin mời Ngô Diệp
Yes, and the remaining English questions. So let's give opportunity to Ngo Diep. Vâng, nhưng mà mọi người nghe gì không ạ? Anh có nghe nhưng mà rồi nghe thế rồi. Nhưng mà thực ra em vẫn chưa hiểu lắm giải tâm từ là như nào. Tại vì là nghĩ về cái người mình yêu thương hay như nào. Tại vì em không miên mật ấy, nên là em buổi tối mình nghe nên em chưa hiểu lắm. Yeah, she didn't really understand what is spreading loving kindness. What is it? What is the yes. It is just the permission. Just like you would permit me to take shower tonight, we still have afternoon. We have here 4 o'clock in the afternoon. Just like if you permitted me to take shower tonight, you permit the other person to be happy. And this permission itself is loving kindness. Giống như việc là bạn cho phép tôi được đi tắm tối nay, thì chúng ta cho phép, hoặc là chúng ta giống như tôi hay nói là nguyện cho người khác được an vui hạnh phúc, thì cái việc mà chúng ta cho phép người khác được an vui hạnh phúc đó chính là một dạng rải tâm từ. Chúng ta hướng cái sự tâm thiện lành của chúng ta đến cái đối tượng khác, thì đấy chính là rải tâm từ. Kiểu như lúc đấy mình sẽ nghĩ là kiểu là con mong mẹ được hạnh phúc, là tôi mong bản thân tôi được hạnh phúc, kiểu đấy ạ. Đúng rồi. Is that right? Same with may my mother be happy, may I be happy. Is that? Yes, exactly. Dạ, đúng rồi đấy. Yes. All right. Dear Bhante, we will start spreading loving kindness from tomorrow morning, or? Yes, please. From tomorrow morning. Let me answer the 2 English questions, and I suggest that you allow everyone to start tomorrow 1 hour later, because we are about an hour late today. Okay? Yes. So I have here questions. If I have equanimity and start spreading loving kindness, but then I feel insecure and miserable, what should I do? That's an important question. Thank you very much. Ở đây có một câu hỏi tương đối là quan trọng. Bạn ấy hỏi là Bhante thân mến, thì nếu tôi đã có cái sự bình tâm, equanimity, và bắt đầu là cái rải tâm từ, nhưng mà sau đó tôi cảm thấy bất an và đau khổ, thì tôi phải làm gì? Đây là một câu hỏi rất là quan trọng, và thiền sư cảm ơn bạn đã hỏi câu hỏi này. It will depend on you whether you think that you still can go on allowing the other person to be happy, or whether it is really unpleasant. If you feel that it is that you are unpleasant, then it is better to go back to your muscles and recreate your peace. Then even if you started 1 minute with that person, then don't work with that person during that one session. For example, you will do 10 minutes. After 10 minutes, you get peace for yourself. Then you will work 2 minutes for your brother. As you work for your brother, you will remember something very bad that your brother did to you, or something very bad that you did to your brother, or something very bad anyway, or something is loud, or birds are singing, or car is loud, or whatever. Then you go to your muscles. That's after the 12 minutes, 10 minutes for yourself, 2 minutes for your brother. After those 2 minutes, you get really upset or sad or worried or troubled. Then you work with your muscles until you get peace. Suppose that it will take you 30 minutes to regain your peace. In that case, 42 minutes is gone, and you still have 4 people to work with. Brother doesn't count anymore, because you did 2 minutes is enough. 1 minute is enough. You take the remaining 4 people for the remaining 18 minutes, and you give each about 4.5 minutes. Ở câu hỏi này thì hôm qua tôi không có dịch, và bây giờ tôi xin dịch cái phần này.
Dạ vâng, bây giờ tôi sẽ dịch lại cái câu mà thiền sư vừa trả lời. Trong cái câu hỏi là: thưa Pante, nếu tôi đã có sự bình tâm và bắt đầu rải tâm từ rồi, nhưng sau đó tôi cảm thấy bất an và đau khổ, thì tôi phải làm gì? Thì thiền sư có trả lời là điều này sẽ còn phụ thuộc vào bạn. Khi nào mà bạn thấy mình có thể tiếp tục nguyện ai đó được hạnh phúc bình an, hay là bạn thấy khó chịu khi nghĩ đến họ. Nếu mà thấy khó chịu thì tốt hơn hết là hãy quay trở lại đề mục quan sát các nhóm cơ theo từng phần và phát triển lại sự bình tâm trong chính bạn, mà như thiền sư đã hướng dẫn trong những ngày trước. Kể cả khi bạn mới rải tâm từ cho đối tượng đó được 1 phút trong cái section đó, thì hãy đừng rải tâm từ tới đối tượng đó nữa. Thiền sư lấy một cái ví dụ, đó chính là ví dụ bạn đã rải tâm từ cho bản thân mình 10 phút rồi trong cái section, thì đến phần và bạn đã có sự bình tâm cho bản thân mình. Sau đó đến đối tượng đầu tiên trong danh sách, bạn rải tâm từ đến họ khoảng 2 phút, thì xuất hiện những cái điều không hài lòng hoặc là buồn bã, lo lắng vì có những cái ký ức không tốt đẹp xuất hiện với họ, hoặc là có thể chuyện họ làm điều gì đó không tốt với mình, hay là điều gì đó mình làm không tốt đến họ, hoặc thậm chí là những cái đối tượng khó chịu từ bên ngoài như là tiếng chim, rồi tiếng xe hơi, tiếng ồn vân vân làm chúng ta khó chịu, thì chúng ta quay trở lại đối tượng các nhóm cơ và phát triển bình tâm trong bản thân mình, và sau đó chúng ta tiếp tục chia sẻ với các đối tượng này. Nhưng mà giả sử bạn cần có cái lúc mà bạn muốn phát triển lại cái tâm từ mà bạn cần đến 30 phút mới phát triển lại được sự bình tâm cho bản thân mình, thì như vậy tổng cộng 12 phút từ cái section đầu tiên đó, cộng với cả 30 phút này thì bạn đã tốn khoảng 42 phút trong một thời ngồi thiền 1 tiếng 60 phút. Mà theo cái hướng dẫn là chúng ta vẫn còn 4 đối tượng để rải tâm từ. Cái đối tượng đầu tiên thì không tính nữa, mặc dù là mới rải tâm từ cho họ 12 phút, nhưng mà chúng ta không tính nữa. Còn 4 đối tượng còn lại thì còn khoảng 18 phút. Thì trong 18 phút này chúng ta chia đều cho 4 đối tượng còn lại, thì mỗi đối tượng sẽ có khoảng 4 phút rưỡi. Đấy chính là cái câu trả lời của thiền sư. Tất nhiên là cái technique này thì thiền sư sẽ hướng dẫn kỹ hơn. Đây chỉ là những cái sơ lược thôi. Chúng ta sẽ chiều nay 1 giờ chúng ta sẽ cùng thực hành với thiền sư ở cái phương pháp này một cách kỹ hơn. Đó. Nên này. Do you have any question? Dạ vâng, ở đây can they feeling we are spreading loving to them? Can they feel? I see. Yes. Maybe and maybe not. At this level, at the beginner level, probably not. That's why please do not call them, because if they do, it is probably a coincidence, not caused by you. And if they don't, then it's no surprise because you're just beginning. Nói chung ở đây có một câu hỏi là những người mà chúng ta rải tâm từ đến thì họ có cảm nhận được cái tâm từ mà chúng ta rải đến không? Thì ở những cái cấp độ đầu tiên thì thường là sẽ không, nhưng mà chúng ta cũng không nên nói với họ là chúng ta rải tâm từ đến họ, bởi vì đôi khi họ thấy có những cái cảm giác dễ chịu, nhưng mà đôi khi không phải do chúng ta rải tâm từ đến họ mà do đối tượng khác. Nói chung là ở thời gian đầu này chúng ta đừng có cho cái người đối tượng đó biết là chúng ta đang rải tâm từ đến họ. You will gradually develop your loving kindness powers, and when your powers are really high, then yes, the other person can feel it, but they will have no idea that it's coming from you. Và ở cái cấp độ mới này thì chúng ta thường là cái đối tượng được rải tâm từ họ sẽ không có cảm nhận rõ ràng, nhưng mà khi mà chúng ta phát triển được cái từ tâm một cách rất là mạnh mẽ thì cái đối tượng đó họ có thể cảm nhận được cái tâm từ chúng ta. Cái này thì tôi có cái cảm nhận rồi, chúng ta gần gũi những cái vị đấy rất là mát mẻ. Yeah. You can then radiate loving kindness to someone who wants to kill you or who wants to harm you. They will not be able to harm you in any way. Khi mà chúng ta rải tâm từ đến các đối tượng và cái tâm từ của chúng ta mạnh mẽ thì có những đối tượng muốn hãm hại chúng ta, làm hại chúng ta, họ sẽ không thể làm hại được. Cái đấy là cái tác dụng của rải tâm từ.
maybe it's So, late, Ante. I know. We So let's take the last two questions. Bây giờ thiền sư sẽ trả lời hai câu hỏi cuối cùng. Con xin phép cái này câu chào Pante lời cho toàn bộ quý vị. No more question, Pante. Here. They're not questions. Yes, it's just about. Thank you, Pante, and organizing. Okay, thank you everyone for coming, for listening. Take 1 hour more for sleeping. You need a lot of energy. A lot of information is coming. So much more information is coming. So sleep well, eat well, and see you tomorrow. Dạ vâng, thiền sư cảm ơn và rất là cảm kích vì quý vị đã ngồi lại nán lại tại đây là quá hơn 1 tiếng, và rất nhiều những thông tin, rất nhiều những cái lợi ích sẽ tiếp tục đến vào những ngày tiếp theo. Và Ngài nguyện chúc quý vị được ngủ ngon và chúng ta hãy tinh tấn thực hành để đạt được những cái kết quả, thành tựu những thiện pháp. Vâng, xin cảm ơn tất cả quý vị. Yes. Thank you, Pante. May you be happy very much. And may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Yes, và nguyện chúc quý vị sớm đạt chứng ngộ niết bàn. Sadhu, sadhu, sadhu. Quý vị có thể mở mic được rồi ạ. Sadhu, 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 sadhu. Thank you very much, Pante. Chân thành cảm ơn ban tổ chức, cảm ơn anh Hải, bạn Nhung nhiều lắm, bạn Nhung, tất cả mọi. Dạ vâng, xin cảm ơn quý vị, và chúng ta sẽ kết thúc cái phần buổi sáng ngày hôm nay ở đây, và khoảng độ hơn 1 tiếng nữa chúng ta sẽ quay lại để chúng ta bắt đầu là nghe trực tiếp thiền sư hướng dẫn và thực hành rải tâm từ cũng như là giảng pháp, và chiều nay cũng sẽ có những cái phần interview phỏng vấn thiền sư, thiền sinh. Dạ vâng, xin nguyện chúc quý vị được an vui. Xin mời quý vị nghỉ ngơi.